Vui gặp mọi người ạ. 잠깐 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 주님, 저희들 하나님의 은혜로 불러주신 것 감사합니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã kêu gọi chúng con bởi ân huệ của Đức Chúa Trời. 죄인은 저희들을 하나님 사랑하셔서 십자가에 못 박혀 돌아가시고 또 우리에게 영생을 주셨습니다. Chúa đã yêu thương những tội nhân như chúng con và Chúa đã bị đóng đinh ở trên thập tự giá rồi đổ huyết để ban chúng con sự sống đời đời. 우리 약하고 때로는 악하기도 하지만 주께서 주신 그 구원의 은혜 때문에 이 세상을 살아가고 있는 줄 압니다. Chúng con biết được rằng mặc dù chúng con còn gian ác và đôi khi chúng con còn yếu đuối, thế nhưng chúng con đang sống bởi ý muốn của Đức Chúa Trời ở trên đất này. 주님 약속하신 것처럼 더욱 함께해 주셔서 저에게 필요한 모든 것 주시옵소서. Giống như lời hứa của Chúa, nguyện xin Chúa ngài ở cùng với chúng con hơn nữa và ban cho chúng con mọi thứ. 주님 복음이 전 세계에 전파되어야 할 줄로 압니다. Chúa ơi, chúng con biết được rằng tin lành này cần phải được rao giảng ra trên khắp đất. 주님이 우리를 위해서 죽으시고 우리에게 영생을 주셨다는 이 사실이 전 세계에 전해져야 되는 줄 압니다. Chúng con biết được rằng tin lành mà Chúa đã ban cho chúng con cần phải được giao trên khắp đất này. 주님 이 일에 저희들 사용해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài sử dụng chúng con ở trong công việc này. 지난 주간 있었던 전도 집회 가운데 주께서 함께해 주신 것 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã ở cùng với hội thảo kinh thánh vừa rồi của chúng con. 말씀 들었던 그 영혼들 모두 끝까지 연결돼서 다 확실한 구원을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để tất cả những linh hồn được lắng nghe về lời của Chúa để gắn kết với hội thánh đến cùng để có thể nhận được sự cứu rỗi. 또한 주님의 몸된 교회에 연결되고 그 안에서 성장될 수 있도록 그래서 또 주변에 많은 사람 전도할 수 있도록 도우시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ những người đó để mọi người có thể được gắn chặt ở trong hội thánh thân thể của Chúa và để thông qua họ mà những người khác cũng sớm nhận được sự cứu rỗi. 그래서 하노이 교회가 더욱더 성장되고 그래서 복음을 이 지역 모든 사람들에게 전할 수 있는 귀한 교회가 될 수 있도록 도우시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ hội thánh Hà Nội của chúng con, để hội thánh chúng con được trưởng thành hơn và được sử dụng quý giá trong công việc đi rao giảng tin lành tại khu vực Hà Nội này. 영육간에 고난 중에 있는 분들이 있다면 주께서 함께해 주시고 속히 회복시켜 주시옵소서. Nếu như có những tín hữu đang bị đau ốm về cả thể xác hoặc linh hồn, thì nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để những tín hữu đó nhanh chóng được khỏe mạnh. 오는 도중에 있는 성도들이 있다면 주님 함께해 주시고 잘 올 수 있도록 도와주시옵소서. Và nếu như có những tín hữu vẫn chưa thể đến đây ngày hôm nay, nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ cùng với các anh chị em đó và giúp các anh chị đó nhanh chóng đến đây. 오늘 아침 또 말씀 듣는 이런 기회를 주셔서 참 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa ngày hôm nay đã ban chúng con thì giờ quý giá này được lắng nghe về lời của Ngài. 이 말씀이 우리에게 양식이 되고 우리 삶을 변화시킬 수 있도록 주님 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để bài học ngày hôm nay trở thành lương thực của chúng con và giúp cho đời sống của chúng con được biến đổi. 우리를 사랑하시는 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 오늘 주일인데요. Hôm nay là ngày Chủ nhật ạ. 주일에 보니까 참 반가운 것 같습니다. Được gặp nhau vào ngày Chủ nhật nên cảm thấy rất là vui ạ. 그리고 아침에 보니까 더 반가운 것 같습니다. Và được gặp vào buổi sáng nên càng cảm thấy vui hơn nữa. 저녁에 보면 다 이렇게 피곤해 지쳐가지고 Bởi vì gặp vào buổi tối thì ai cũng ở trong cái nét mặt đó là mệt mỏi kiệt sức. 근데 아침에 보니까 다들 아름답고 멋지십니다. Thế nhưng mà gặp vào buổi sáng thì ai cũng rất là đẹp đẽ ạ. 안 그러세요? Mọi người không thấy vậy ạ? 동의를 안 해서 저는 예. 오늘 또 이렇게 말씀 전도 집회 끝나고 또 새로운 한 주가 됐는데요. Và bây giờ đã bắt đầu một tuần mới sau khi hội thảo kinh thánh đã kết thúc. 주일은 예수님이 부활한 날입니다. Ngày Chủ nhật chính là ngày mà Đức Chúa Giêsu đã phục sinh. 예수님이 금요일 저녁에 돌아가셔서 주일 새벽에 부활하셨거든요. Đức Chúa Giêsu đã mất vào buổi tối ngày thứ sáu và đã phục sinh vào buổi sáng sớm ngày Chủ nhật. 그래서 주일에는 항상 우리가 주님이 부활한 날, 생명이 시작된 날, 다시 태어난 날 이렇게 생각하시면 참 좋을 것 같습니다. Vì thế nên nếu như chúng ta suy nghĩ rằng ngày Chủ nhật chính là ngày mà Chúa được sinh lại, là ngày mà sự sống mới bắt đầu, là ngày bắt đầu một sự sống mới thì thật là tốt ạ. 그래서 가끔 이제 그 주일을 주말의 일부다라고 생각을 하는 경우가 많잖아요. Và có rất nhiều trường hợp suy nghĩ rằng ngày Chủ nhật là ngày cuối tuần, là một trong ngày cuối tuần. 그게 아니고 주일은 주의 첫 시작입니다. Thế nhưng thực tế ngày Chủ nhật là ngày bắt đầu một tuần mới đấy ạ. 그래서 언제든지 새롭게 시작할 수 있는 날, 그날이 바로 주일입니다. Vì thế nên ngày nào là ngày mà khiến chúng ta có thể bắt đầu một tuần mới, đó chính là ngày Chủ nhật. 주님이 모든 죄를 해결하시고 완전히 새롭게 시작할 수 있는 그 날, 바로 부활의 날입니다. Ngày mà Chúa đã phục sinh chính là ngày mà Chúa đã bắt đầu lại một sự sống mới. 우리가 과거에 어떤 삶을 살았던 그게 중요한 게 아니잖아요. Chứ không phải là trong quá khứ chúng ta đã sống một đời sống như thế nào.
어제까지 죄를 지을 수도 있었고 그렇겠죠. Bởi vì có thể ngày hôm qua chúng ta cũng đã mắc tội lỗi đúng không ạ? 오늘 새롭게 시작합니다. Nhưng ngày hôm nay chúng ta bắt đầu một sự bắt đầu mới. 이번 한 주도 여러분께서 주 안에서 승리하는 그런 한 주가 되기를 바랍니다. Vì thế nên mong rằng tuần này tất cả các anh chị em chúng ta đều có thể có được một đời sống, đó là một đời sống chiến thắng ạ. 우리 성경 10편 116편 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 160 ạ. 16편 116편 Đoạn 116 ạ. 116편 12절입니다. Thi Thiên đoạn 116 câu 12 ạ. 예, 많은 분들이 외우고 계실 텐데요. Có lẽ rằng đây là câu kinh thánh mà rất nhiều người đã học, đã thuộc ạ. 여호와께서 내게 주신 모든 은혜를 내가 무엇으로 보답할꼬? Tôi sẽ lấy gì để báo đáp Đức Giê-hô-va về các ơn lành mà Ngài đã làm cho tôi? 구원받은 사람의 생활을 한마디로 요약을 하자면 하나님의 은혜에 보답하는 생활이라고 할 수 있어요. Nếu như chúng ta tóm tắt đời sống của một người đã nhận được sự cứu rỗi lại thì chúng ta có thể nói được trong một câu, đó là đời sống để báo đáp ân huệ của Đức Chúa Trời. 예수님이 우리 죄를 위해서 죽으셨고 또 모든 죄가 실제로 값이 치러졌습니다. Đức Chúa Giêsu đã chết vì tội lỗi của chúng ta và Chúa cũng đã thực tế trả giá cho mọi tội lỗi đó. 미래의 죄까지 다 해결이 됐기 때문에 우리는 당연히 천국에 갈 사람이 됐습니다. Và bởi vì mọi tội lỗi ở trong tương lai của chúng ta cũng đã được giải quyết, nên đương nhiên chúng ta đã trở thành những người có thể được lên thiên đàng. 그렇다면 우리는 왜 세상에 살아야 할까요? Vậy thì tại sao ạ? Chúng ta lại phải sống ở trên thế gian này? 그리스도인이 구원받지 않은 사람들처럼 죽지 못해서 삽니다. 이런 답은 할 수 없잖아요. Chúng ta không thể nói rằng những cơ đốc nhân là những người không thể chết nên là không thể sống giống như những người ở trên thế gian. 언제라도 천국에 갈 수 있는 사람들이 왜 세상에 계속 살아야 할까요? Những người đã lúc nào cũng thể được lên thiên đàng như chúng ta. Vậy thì tại sao chúng ta lại phải sống ở trên đất này ạ? 바로 주께서 우리에게 은혜를 보답할 수 있는 기회를 주시는 겁니다. Bởi vì Đức Trời ban chúng ta cơ hội sống ở trên đất này để chúng ta báo đáp ân huệ của Chúa. 주의 은혜가 너무나 큰데 그 은혜를 보답할 시간도 갖지 못하고 그냥 천국에 간다라는 건 너무 억울하지 않습니까? Ân huệ của Đức Trời rất là lớn, nhưng chúng ta lại không có cơ hội để được báo đáp về ân huệ đó rồi lên thiên đàng luôn, thì chúng ta cảm thấy oan ức không ạ? 그동안 죄를 짓고 살아왔고 또 세상에서 정말 쓸데없는 일만 하고 살았는데 이제 정말 가치 있는 일을 하고 주를 위해 살아갈 시간이 필요할 거 아닙니까? Và trong thời gian vừa qua chúng ta đã sống một đời sống chỉ mắc tội lỗi hay là chỉ làm những việc vô ích. Thế nhưng bây giờ đã nhận được sự cứu rỗi rồi, chúng ta phải có thời gian để báo đáp ân huệ của Chúa đúng không ạ? 그래서 주께서 우리에게 나머지 시간들을 주신 겁니다. Vì thế nên Chúa đã ban chúng ta cái thời gian còn lại ạ. 은혜를 받은 사람에겐 그 은혜를 보답할 수 있는 기회를 주십니다. Chúa đã ban cho những người đón nhận được ân huệ của Chúa cơ hội, đó chính là báo đáp ân huệ đó. 그게 구원받은 사람들의 새로운 생활입니다. Và đó chính là đời sống mới của những người đã nhận được sự cứu rỗi. 주를 위해서 또 그 은혜에 보답하는 삶을 살기 위해서입니다. Đó chính là đời sống sống vì Chúa và sống một đời sống báo đáp ân huệ của Chúa. 주님의 은혜를 보답하려면 어떻게 해야 될까? Và để báo đáp ân huệ của Chúa thì chúng ta cần phải làm như thế nào ạ? 이제 첫 번째로는요. 죄를 안 짓는 겁니다. Điều đầu tiên đó là chúng ta không mắc tội lỗi ạ. 제가 시간이 없을 것 같아서 자료를 좀 보여드리면서 설명을 드릴게요. Bởi vì chúng ta không có nhiều thời gian nên tôi sẽ cho mọi người xem tài liệu ở trên này. 주님이 우리를 위해서 돌아가신 건 확실한데요. Việc mà Chúa đã chết vì chúng ta là chắc chắn. 미래 죄를 위해서도 죽으신 게 확실하잖아요. Hay việc Chúa đã trả giá cho mọi tội lỗi của chúng ta ở trong tương lai cũng là điều chắc chắn. 그러면 우리는 죄를 짓는 생활을 해야 될까요? 죄를 안 짓는 생활을 해야 될까요? Vậy thì lúc này chúng ta cần phải sống một đời sống đó là mắc tội lỗi hay là cần phải sống một đời sống không được mắc tội lỗi ạ? 미래의 죄를 다 해결했으니까 앞으로 죄를 계속 지어도 되겠다라는 생각하는 사람도 있을 수 있죠. Có thể rằng cũng có những người mang theo suy nghĩ đó là Chúa đã trả giá hết mọi tội lỗi ở trong tương lai của mình rồi, nên là mình có mắc tội lỗi cũng chả sao cả. 근데 그럴 수는 없습니다. Nhưng chúng ta không thể làm như vậy được. 내 어머니가 나 때문에 죽었다라는 사실이 나를 죄를 짓게 할까요? 죄를 못 짓게 할까요? Mẹ chúng ta đã chết vì chúng ta, đã chết như vậy ạ, để chúng ta tiếp tục mắc tội lỗi hay là để chúng ta không mắc tội lỗi ạ? 그 어머니의 은혜를 내가 보답하려고 할 때 죄를 지어야 할까요? 짓지 말아야 할까요? Khi mà chúng ta muốn báo đáp ân huệ của mẹ ạ, thì chúng ta sẽ phải mắc tội lỗi hay không được mắc tội lỗi ạ? 옛날에 한 아들이 술을 이렇게 아주 많이 먹었었거든요. Trước đây đã có một đứa con trai uống rất là nhiều rượu ạ. 그러다가 철길에서 베개를 하고 잔 겁니다. Và sau đấy đứa con trai này bị say rượu nên đã nằm ở ngoài đường sắt. 그런데 그걸 아버지가 보고 살렸습니다. Nhưng bố đã nhìn thấy cái điều đó và đã cứu con trai của mình. 기차가 이렇게 그 아들을 치려고 했을 때 그때 아버지가 아들을 밀고 대신해서 아버지가 죽었습니다. Khi cái tàu hỏa gần đến chỗ con trai và gần đâm vào đứa con trai thì người bố đã chạy ra để đẩy con trai của mình ra, nhưng bố lại bị tàu hỏa chèn vào. 한국에서 실제로 충북에서 있었던 일입니다. Và đây chính là một sự kiện có thật xảy ra ở Trung Quốc, ở bên Hàn Quốc.
그렇다면 그 아들은 앞으로 술을 먹고 살아야 될까요? Vậy thì sau này đứa con trai này sẽ tiếp tục uống rượu và sống ạ? 아버지의 은혜를 조금이라도 안다면 당연히 술을 먹을 수 있지만 안 먹고 살아갈 겁니다. Nếu như đứa con trai này đã biết đến ân huệ của bố của mình dù chỉ là một chút thôi, thì cho dù nó có muốn uống rượu thì nó cũng phải không được uống rượu. 아버지가 주신 그런 생명을 아버지를 위해서 아버지를 생각하면서 그렇게 보낼 거예요. Bởi vì cái sự sống mà bố đã ban cho mình, lúc này nó suy nghĩ cho bố của mình và sống một đời sống đó vì bố ạ. 주님이 우리를 위해서 피 흘려 죽으셨고 나 자신을 위해서 희생했다는 게 사실이라면 우리는 너무나 자연스럽게 나는 죄를 안 지을 거야 라는 생각을 하게 됩니다. Nếu như Chúa đã thực sự đổ huyết vì chúng ta và thực sự đã chết vì chúng ta, vậy thì chúng ta cần phải có suy nghĩ rằng mình sẽ không được mắc tội lỗi. 그래서 성경에서도요, 은혜를 받은 사람이라면 당연히 죄를 지을 수 없다라는 생각을 자연스럽게 하게 된다라고 기록돼 있어요. Vì thế nên ở trong Kinh Thánh có ghi chép đó là những người đã nhận biết được đến ân huệ thì những người đó sẽ đương nhiên có suy nghĩ đó là mình không được mắc tội lỗi, mặc dù mình có thể mắc tội lỗi. 로마서 6장 1절입니다. Và đây là sách Roma đoạn 6 câu 1 ạ. 그런즉 우리가 무슨 말 하리요? 은혜를 더하게 하려고 죄에 거하겠느냐? Vậy chúng ta sẽ nói làm sao? Chúng ta cứ tiếp tục sống trong tội lỗi để ân điển được dư dật sao? 2절에 그럴 수 없다. Câu 2 ạ, chẳng hề như vậy. 그럴 수 없다라는 말이 나는 죄를 지을 수 없는 인간이다 이런 뜻은 아니잖아요. Không hề như vậy ạ. Đây không phải là cái câu nói mang theo ý nghĩa đó là tôi là con người không thể mắc tội lỗi. 내가 죄를 짓는 것이 부당하다 이거예요. Mà 그건 câu 옳지 này mang 않다, theo ý nghĩa 절대로. đó là tôi không thể mắc tội lỗi ạ. 아무리 생각을 해도 내가 죄 중에 살 수 있다. 그건 절대 안 된다. 그럴 수 없다. 이 Cho 말이에요. dù tôi có suy nghĩ thế nào đi chăng nữa thì tôi cũng tuyệt đối không thể mắc tội lỗi được đâu. 내가 갑자기 죄를 안 짓는 사람이 되는 게 아닙니다. Chứ không phải đột nhiên chúng ta trở thành một cái người đó là không mắc tội lỗi được nữa. 우리 마음속에 그 은혜에 대한 감사함으로 인해서 죄를 짓지 않고자 하는 그렇게 살 수 없다라는 마음이 생기는 겁니다. Mà lúc này trong tấm lòng của chúng ta nảy sinh cái tấm lòng đó là mình không thể sống một đời sống mắc tội lỗi được nữa. Mình không thể làm như vậy. 그래서 우리 그런 자연스러운 마음 때문에 죄를 이기고자 하는 그런 본능이 그리스도인들에게는 있습니다. Và đối với những cơ đốc nhân thì chúng ta có một cái tấm lòng tự nhiên, đó là bản năng của chúng ta, đó là tấm lòng muốn chiến thắng tội lỗi. 15절 함께 읽어볼까요? Câu 15 chúng ta cùng đọc đúng không ạ? Vậy thì sao? Có phải vì chúng ta không ở dưới luật pháp, nhưng ở dưới ân điển nên chúng ta sẽ tứ phạm được không? Chẳng hề như vậy. 우리는 지금부터 영원하게 은혜 속에서 살아갑니다. Từ bây giờ chúng ta sẽ sống một đời sống ở trong ân huệ đời đời. 그 말은 절대로 지옥에 안 간다는 뜻입니다. Điều đó không mang theo ý nghĩa đó là chúng ta sẽ tuyệt đối 절대로 지옥에 안 갑니다. tuyệt đối, điều đó mang theo ý nghĩa là tuyệt đối chúng ta sẽ không phải trở về địa ngục nữa. 어떤 죄를 지어도 절대 지옥에 안 갑니다. Cho dù chúng ta có mắc tội lỗi nào đi chăng nữa thì chúng ta cũng không phải trở về địa ngục. 그게 은혜 아래 산다는 뜻입니다. Và đó chính là điều chúng ta đang sống ở trong ân huệ đấy ạ. 그러니까 죄를 짓겠느냐 계속? Nên là chúng ta có thể tiếp tục mắc tội lỗi được nữa không ạ? 그럴 수 없다. Chúng ta không thể làm như vậy ạ. 그럴 수 없죠. Chúng ta không thể làm như vậy đúng không ạ? 죄를 계속 지어도 된다라고 생각하는 사람은 하나님의 은혜를 아직 이해하지 못한 사람들입니다. Những người suy nghĩ rằng mình vẫn có thể mắc tội lỗi thì là những người vẫn chưa nhận biết đến ân huệ của Đức Trời một cách hoàn toàn. 주님은 우리를 거룩하게 살게 하기 위해서 부르셨어요. Chúa đã kêu gọi chúng ta để chúng ta sống một đời sống thánh hóa. 하나님이 우리를 부르심은 부정케 하심이 아니요 거룩케 하심이라. Vì Đức Trời không gọi chúng ta đến sự ô uế đâu, nhưng đến sự thánh hóa. 예수님께서는 큰 죄를 지은 여인의 그 죄를 사하여 주셨습니다. 용서해 Đức 주셨어요. Chúa Giêsu đã tha thứ cho một người phụ nữ là người mắc cái tội rất là lớn. 그리고 나서 너가 살았으니 죄 때문에 죽을 뻔했는데 살았으니까 마음대로 살라 이렇게 말씀 안 하셨어요. Nhưng mà sau khi cứu cái người phụ nữ này xong thì Đức Chúa Giêsu không nói với người phụ nữ này đó là bây giờ người đã được sống lại sau khi gần suýt chết, người có thể mắc tội lỗi một cách tùy ý mình. Chúa đã không nói như vậy. 이제 너 죄를 짓지 말고 살라. Mà Chúa nói rằng bây giờ người không được mắc tội lỗi nữa. 주님 우리가 거룩한 삶을 살기를 원합니다. Chúa muốn chúng ta sống một đời sống thánh hóa. 그리고 항상 그 주님의 은혜로 말미암아 새로운 마음을 품고 정말 깨끗하게 세상을 살아가기를 원하십니다. Chúa muốn chúng ta hãy mang theo một đời sống mới và một tấm lòng thật sự thanh sạch để sống ở trên thế gian này. 근데 우리가 구원받은 다음에 분명히 죄를 지을 수는 있거든요. Thế nhưng sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi, chúng ta vẫn có thể mắc tội lỗi ạ. 왜냐하면 우리 이 몸이 변화된 게 아닙니다. Bởi vì không phải là cái thể xác này của chúng ta đã được biến đổi ạ. 그래서 아이가 뭐 담배를 피고 엄마에게 이렇게 반항할 수도 있잖아요. Và đứa trẻ đấy ạ, thì nó hút thuốc lá và nó có thể phản lại mẹ của nó như vậy ạ. 몸이 갑자기 바뀌어서 죄를 안 짓는 몸이 된 게 아닙니다. Không phải là chúng ta bây giờ sẽ trở thành một cơ thể đó là đột nhiên được biến đổi và không mắc tội lỗi ạ. 우리는 딱 하나 하나님의 사랑이 얼마나 큰지 그걸 알게 됐어요. Mà chúng ta nhận biết được một điều đó là tình yêu thương của Đức Trời lớn biết bao.
어떤 사람은 내가 구원받았는데 왜 내가 안 바뀌지라고 말하는 사람이 있습니다. Có người thì nói rằng tại sao tôi đã nhận được sự cứu rỗi rồi nhưng tôi lại vẫn không thay đổi. 아닙니다. 내가 바뀌지 않고요. 내가 하나 정말 중요한 사실을 이해하고 안 거예요. Không phải đâu các bạn ạ, chúng ta vẫn chưa thực sự được thay đổi mà chúng ta đang nhận biết đến một sự thật thôi ạ. 이제 주님이 내 안에 들어오셨습니다. Bây giờ Chúa đã vào cho chúng ta. 우리가 그걸 보지 못했고 느끼지 못해도 그건 사실이거든요. Cho dù chúng ta vẫn chưa được nhìn thấy điều đó, vẫn chưa cảm nhận được về điều đó nhưng đó là sự thật ạ. 그래서 우리는 이제 천천히 바뀌어 나가는 거예요. Nên là bây giờ chúng ta sẽ dần dần từ từ thay đổi. 우리는 그래서 연약한 이 죄성 때문에 죄를 지을 수도 있어요. Bởi vì chúng ta vẫn mang theo hạt giống tội lỗi nên chúng ta có thể mắc tội lỗi. 안 짓고자 하는 마음이 있지만 또 몸 때문에 이 죄성 때문에 죄를 지을 수도 있습니다. Chúng ta muốn không mắc tội lỗi, thế nhưng bởi vì cái thể xác này của chúng ta mang theo hạt giống tội lỗi nên chúng ta vẫn có thể mắc phải. 어머니가 죽어가는 아이를 살렸습니다. Ví dụ như đứa trẻ gần chết đã được mẹ cứu sống. 근데 아이가 이제 은혜를 또 잊어버리고 어머니한테 막 대들고 담배도 핍니다. Thế nhưng mà đứa trẻ này đã quên đi ân huệ của mẹ mình ạ, và sau này nó còn cãi lại mẹ rồi cũng hút thuốc lá. 그렇다고 어머니가 이 아이를 다시 물속에 던져버리지 않습니다. Thế nhưng cho dù đứa trẻ nó có trở nên hư như vậy thì mẹ cũng không ném nó lại xuống nước. 우리가 잘 못 살 수 있어도 하나님이 나를 지옥에 던져버리는 게 아닙니다. Cũng giống như vậy, cho dù chúng ta có thể không sống tốt nhưng Đức Chúa Trời sẽ không ném chúng ta lại xuống địa ngục đâu ạ. 어머니는 그렇게 하지 않아요. Bởi vì mẹ không làm như vậy. 하나님은 더더욱 그렇게 하지 않습니다. Và Đức Trời còn hơn thế nữa, Đức Trời sẽ không làm như vậy. 대신에 어머니는 이 아이를 교육시킬 겁니다. Và thay vào đấy ạ, thì người mẹ sẽ bắt đầu giáo dục đứa trẻ này. 괜히 혼내주고 싶죠. Tự nhiên muốn mắng luôn, muốn mắng nó đúng không ạ? 담배 뺏고 싶죠. Muốn cướp lấy cái điếu thuốc lá của nó đúng không ạ? 당연하죠. Đây là điều đương nhiên. 제 아들, 딸들입니다. Đây là con trai và con gái của tôi ạ. 사랑하기 때문에 저는 가끔 때립니다. Và bởi vì tôi yêu chúng nó nên đôi khi thỉnh thoảng tôi có đánh chúng nó ạ. 요즘 안 때린 지 한 몇 년 된 것 같은데요. Mà dạo gần đây thì khoảng mấy năm rồi tôi không đánh ạ. 왜냐하면 사랑하니까 그런 거예요. Bởi vì tôi yêu chúng nó. 때리면서도 사랑합니다. Cho dù tôi có đánh thì tôi vẫn yêu. 우리가 약해서 죄를 지을 수 있는데 하나님이 우리를 징계를 하십니다. Và bởi vì chúng ta yếu ớt nên chúng ta có thể mắc tội lỗi. Nên khi vậy những lúc chúng ta mắc tội lỗi, Đức Trời sẽ sửa phạt chúng ta. 한국에서 전형적으로 하는 징벌이죠. Và đây chính là cái hình phạt mà rất là phổ thông ở bên Hàn Quốc đúng không ạ? 옆집 아저씨가 이렇게 하지 않습니다. Những ông chú ở nhà bên cạnh thì sẽ không đến với con nhà người khác để bắt làm như thế này đâu ạ. Chỉ có bố mẹ mới làm như thế này. 사랑할 수 있는 존재만이 실제로 징계할 수 있어요. Chỉ có những người thực sự yêu thương mình mới có thể sửa phạt mình. 왜냐하면 사랑을 안 하면요, 그 징계가 어떻게 될지 얼마나 커질지 모르거든요. Bởi vì nếu như không yêu thương thì người ta không biết được rằng cái sự sửa phạt này nó sẽ lớn đến như thế nào. 손 들어. Hãy giơ tay lên. 잘못했거든요. Bởi vì những đứa trẻ này đã làm sai ạ. 큰애가 잘못했는데 Rõ ràng thì đứa lớn nhất đã làm sai. 세 명이 다 벌써야 돼요. Thế nhưng mà cả ba đứa đều phải đứng cùng nhau như thế này. 그래도 큰애가 Ở 잘못했거든요. đây cái đứa làm sai đứa lớn nhất ạ. 얘는 왜 잘못했는지 Thế nhưng 몰라요. mà còn cái đứa út lại không biết được là tại sao mình lại bị làm sai và phải đứng như thế này. 내가 왜 손을 들어야 Tại 되지? sao mình phải giơ tay nhỉ? 오빠가 들고 bởi vì 형이랑 누나가 들고 있으니까. Bởi vì anh và chị của mình đều đang giơ tay. 왜 엄마가 이러질까요? Tại sao mẹ làm như thế này ạ? 엄마는 날 미워해. Bởi vì mẹ ghét mình ạ? 그게 아닙니다. Không phải như vậy ạ. 올바른 습관을 아이들에게 길러주기 위해서, Mà là bởi vì mẹ muốn dạy con những cái thói quen tốt ạ. 죄가 죄라는 걸 알려주기 위해서, Và muốn cho con biết được rằng tội lỗi chính là tội lỗi. 사랑하니까. Bởi vì mẹ yêu thương con. 그래서 그 베트남 성경에서 이 징계를 고쳐주는 벌이다 이렇게 이야기가 돼 있어요. Và Kinh Thánh Việt Nam của chúng ta thì có nói hình phạt ạ, đó chính là cái sự sửa phạt, sửa những cái lỗi lầm sai. 아이고 불쌍하다. Rất là đáng thương ạ. 졸려가지고 지금. Bây giờ cái em bé này còn đang buồn ngủ nữa ạ. 자 그리고 벌이 좀 셀 수도 있어요. Và cái hình phạt này nó có thể mạnh hơn ạ. 하나님은 아버지 하나님입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là cha của chúng ta. 그래서 우리가 죄를 크게 지으면요 징계를 크게 합니다. Nên là nếu như chúng ta mắc tội lớn thì lúc này cái sự sửa phạt đối với chúng ta sẽ lớn lên ạ. 그래서 우리가 크게 해를 당할 수도 있습니다. Nên lúc này chúng ta có thể bị thiệt hại lớn ạ. 여러분이 성경을 계속 읽다 보면 하나님이 정말 사랑하는 자녀들을 어떻게 징계하는지 알 수 있어요. Và nếu như các bạn cứ liên tục đọc Kinh Thánh thì các bạn có thể biết được rằng Đức Chúa Trời sẽ sửa phạt con cái của Đức Chúa Trời, những người mà Chúa yêu thương như thế nào. 그런데 때리고 나서도 계속 하나님은 사랑하십니다. Thế nhưng mà sau khi đánh chúng ta xong, Đức Chúa Trời vẫn cứ liên tục yêu thương chúng ta. 그러니까 우리가 정말 하나님의 사랑을 알고 또 한편으로는 하나님의 무서움도 안다면 빨리 죄를 버려야 돼요. Vì thế nếu như chúng ta biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời và cũng biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng đáng sợ thì chúng ta cần phải nhanh chóng bỏ tội lỗi ạ. 작은 죄는 우리가 하나님께 그냥 자백하면 하나님이 그냥 용서해 줍니다. 없다라고 이야기해 주십니다. Và với những cái tội lỗi nhỏ chúng ta chỉ cần xưng tội với Chúa thì Đức Chúa Trời sẽ tha thứ cho chúng ta và để coi như là cái tội lỗi đó biến mất.
잠깐 함께 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc cái đoạn kinh thánh này được không ạ? Còn 만일 nếu chúng 우리가 ta 우리 xưng tội 죄를 mình thì Ngài là 자백하면 thành 저는 tín, 믿으시고 công chính sẽ tha 의로우사 tội 우리 cho chúng 죄를 ta và tẩy sạch chúng ta khỏi 사하시며 mọi điều 모든 bất 불의에서 chính. 우리를 깨끗게 하실 것이요. 작은 죄예요. 우리가 하나님께 자백하면 하나님 아버지는 그래 괜찮다. 다음부터 그 죄 짓지 말라. 이렇게 말하고 끝내는 겁니다. Và đối với những cái tội lỗi nhỏ, nếu như chúng ta xưng tội với Chúa thì Đức Chúa Trời sẽ nhận và nói rằng được rồi, không sao đâu, nhưng lần sau con không được mắc tội lỗi đó nữa và Đức Chúa Trời sẽ cho qua. 근데 큰 죄를 지으면 하나님은 그 사람을 고쳐야 되기 때문에 반드시 징계를 하십니다. Và bởi vì nếu như mắc những tội lỗi lớn thì Đức Chúa Trời cần phải sửa phạt người đấy, nên Đức Chúa Trời sẽ ban hình phạt cho người này. 그래서 히브리서 12장 6절에 주께서 그 사랑하시는 자를 징계하시고 그의 받으시는 이들마다 채찍질 하시느니라. Vì thế trong sách Hebrew đoạn 12 câu 6 của câu kinh thánh như thế này, đó là vì Chúa sửa phạt người Ngài yêu thương, những ai được nhận làm con thì Ngài cho roi cho vọt. 그러니까 세상 밖에 있는 사람들, 아니 세상에 있는 사람들은 하나님의 자녀들이 아직 아니에요. Và những người ở ngoài thế gian kia họ vẫn chưa phải là con của Đức Chúa Trời đâu ạ. 그래서 그들은 죄를 짓고 그래도 벌을 안 받을 수 있습니다. Vì thế nên là cho dù họ có mắc tội lỗi ạ, thì họ có thể không bị xử phạt. 근데 구원받은 사람은 그렇지 Thế 않습니다. nhưng những người đã nhận được sự cứu rỗi thì không như vậy ạ. 예수님의 은혜를 믿고 하나님의 자녀가 된 사람은 반드시 징계가 있습니다. Những người đã tin vào ân huệ của Đức Chúa Giêsu và đã đón nhận ân huệ của Đức Chúa Trời thì chắc chắn rằng sẽ có sự xử phạt nếu như mắc tội lỗi. 그래서 가끔 그리스도인이 이렇게 좀 의문 나는 게 있어요. Vì thế nên là đối với những cơ đốc nhân thì đôi khi người ta có những thắc mắc như thế này. 왜 저 친구는 예수 안 믿는 친구, 왜 저 친구는 죄를 저렇게 크게 짓고 왜 저 사람들은 죄를 크게 지어도 잘 살고 부자인데 왜 나는 이럴까? Tại sao ạ? Tại sao cái người kia là người không tin vào Chúa Giêsu và nó mắc nhiều tội lỗi nhưng nó lại vẫn sống một đời sống tốt, giàu có ạ? Còn tôi, tại sao tôi lại sống một đời sống không tốt như vậy? 왜 나는 이렇게 잘 안 되지? Tại sao tôi lại không được tốt như vậy? 그 중에 한 이유가요. 내가 하나님의 아들이기 때문이에요. Và một trong số lý do đó chính là bởi vì chúng ta là con cái của Chúa. 그래서 징계를 받고 있기 때문입니다. Đó là bởi vì chúng ta đang bị xử phạt nên mới như vậy. 혹은 하나님의 훈련을 받고 있을 수도 있죠. Hoặc là có thể chúng ta đang được Đức Chúa Trời huấn luyện đúng không ạ? 하나님은 자녀와 구원받지 않은 사람을 다르게 대우하십니다. Đức Chúa Trời sẽ đối đãi khác với con cái của Chúa và với những người không phải con cái của Chúa. 당연하죠. Đó là điều đương nhiên ạ. 제가 제 아이들을 다루는 방식과 다른 아이들, 제 아이들이 아닌 다른 아이들을 다루는 방식은 달라요. Cách mà tôi đối xử với con cái của tôi khác cách mà tôi đối xử với con cái của nhà người khác. 채찍질한다. 이거 무서운 말이잖아요. Và cái câu đó là cho roi cho vọt. Đây là một câu đáng sợ ạ. 예수님이 채찍질 당했잖아요. Đức Chúa Giêsu đã bị đánh lần roi đấy ạ. 하나님은 무섭게 혼냅니다. Và Đức Chúa Trời sẽ mắng chúng ta một cách đáng sợ ạ. 자녀니까요. Bởi vì chúng ta là con cái của Chúa. 그걸 고치길 간절히 원하시니까. Đức Trời muốn ạ, Đức Trời khao khát muốn chúng ta được sửa đổi ạ. 그래서 죄를 짓는 사람에겐 하나님이 사람 막대기와 인생 채찍으로 징계할 거다라는 약속도 Vì 있어요. thế nên đối với những người mắc tội lỗi thì Đức Trời có lời hứa đó là ta sẽ sửa phạt nó bằng roi và thương xót nó và thương viết loài người. 그러니까 주변 사람들과 문제가 생기거나 주변 사람들로부터 해를 당하거나 그럴 수 있다라는 겁니다. Tức là Đức Trời sẽ sửa phạt bằng cách đó là chúng ta xảy ra vấn đề với những người xung quanh hoặc chúng ta bị bị hại bởi những người xung quanh. 남의 돈을 이렇게 속여서 뺏으면요. 그리스도인들이 그러면 큰일 납니다. 왜냐하면 하나님이 혼내요. Nếu như cơ đốc nhân là người đã nhận được sự cứu rỗi rồi mà lại đi lừa đảo người khác để lấy tiền của người khác thì sẽ xảy ra vấn đề lớn đó, bởi vì Đức Trời sẽ sửa phạt nặng. 하늘에서 뭐 하나님의 손이 나타나가지고 이렇게 탁 때리는 게 아닙니다. Không phải là đột nhiên bàn tay của Đức Trời xuất hiện từ trời xuống và đánh như vậy đâu ạ. 주변 사람들을 통해서 내게 벌을 주는 거예요. Mà Đức Trời sẽ sửa phạt chúng ta thông qua những người xung quanh chúng ta. 나 때문에 내 자녀들이 아플 수도 있습니다. Có thể là bởi vì chúng ta mà con cái của chúng ta bị ốm. 다윗이 범죄해서 다윗의 자녀가 죽었잖아요. Và bởi vì David là một người trong Kinh Thánh, bởi vì David mắc tội nên con trai của David đã chết. 하나님의 징계는 작은 게 아닙니다. Và sự sửa phạt của Đức Trời không phải là điều nhỏ đâu ạ. 왜냐하면 우리는 작은 징계로는 잘 안 바뀌는 경향이 있거든요. Bởi vì chúng ta có cái khuynh hướng đó là nếu như bị xử phạt nhẹ đó thì chúng ta sẽ không dễ thay đổi. 그래서 나중에 교회 안에서 이렇게 서로 교제하고 간증하다 보면은 많은 걸 이해할 수 있는데요. Nào sau này nếu như chúng ta cứ tiếp tục ở trong hội thánh thông công và nói chuyện với các anh chị em thì chúng ta sẽ được hiểu nhiều hơn. 징계를 통해서 많은 그 하나님의 교훈을 받은 사람들이 우리 안에 실제로 많아요. Và thực tế trong số chúng ta có rất nhiều người là những người thông qua sự xử phạt của Đức Trời mà nhận biết đến Chúa một cách thực sự hơn. 그래서 고린도전서 같은 경우, 고린도 교회 같은 경우는 성도들이 죄를 좀 많이 지었습니다. Và ở trong hội thánh thì cũng có một hội thánh, hội thánh Cô-linh-tô là hội thánh mà có nhiều tín hữu mắc tội lỗi. 그래서 너희 중에 병든 자도 있고 약한 자도 있고 잠자는 자도 적지 않다. Và vì thế nên là trong số anh em cũng có nhiều người đau yếu, bệnh tật và có lắm kẻ ngủ. 그러니까 병이
하나님께 죄를 지어서 걸릴 수도 있다라는 거예요. Tức là bởi vì người này mắc tội lỗi nên Đức Chúa Trời có thể khiến cho người này mắc bệnh. 그리고 잠자는 사람들도 있다 그랬잖아요. Hay là cũng có lắm kẻ ngủ ạ. 잠자는 사람들이란 죽었다는 거예요. 죽었다. Lắm kẻ ngủ lúc này mang theo ý nghĩa đó là người này đã chết ạ. 죽었다고 해서 지옥 가는 게 아닙니다. Nhưng không phải là bởi vì đã chết nên người này sẽ về địa ngục đâu ạ. 영원한 천국에 갔는데 일찍 죽은 거예요. Tức là người này vẫn được lên thiên đàng đời đời nhưng mà người này chết sớm ạ. 너는 이 세상에 살아서 하나님께 사람들에게 전혀 유익이 없다. 이렇게 하나님이 판단하시면 죽이십니다. Nếu Đức Chúa Trời phán đoán rằng con là cái người cho dù sống ở trên thế gian này cũng không trở nên hữu ích cho những người xung quanh, vậy thì Đức Chúa Trời sẽ khiến cho người này chết sớm. 살 이유가 없잖아요. Bởi vì không còn lý do để sống nữa. 구원받은 사람이 남에게 해를 주고 산다면 살 이유가 없습니다. Nếu như người đã nhận được sự cứu rỗi mà lại đi làm hại những người xung quanh thì sẽ không còn lý do để người này sống nữa ạ. 그럼 하나님 너는 그냥 천국 빨리 가라 하고 데려가셔요. Vậy thì Đức Chúa Trời sẽ đưa người này nhanh chóng lên thiên đàng. 그게 최고의 징계입니다. Và đó chính là cái sự xử phạt lớn nhất ạ. 하나님이 사랑하니까 그런 겁니다. Bởi vì Đức Chúa Trời tình yêu thương nên mới như vậy ạ. 더 죄를 짓게 하지 않기 위해서. Đức Chúa Trời làm như vậy để chúng ta không mắc tội lỗi nữa. 그래서 구원받은 사람의 첫 번째 생활은요, 거룩한 생활입니다. 죄를 안 짓는 생활. Nên là đời sống đầu tiên của những người đã nhận được sự cứu rỗi, đó chính là đời sống thánh hóa, đời sống không mắc tội lỗi. 그리고 두 번째 하나님께 은혜를 보답하는 삶이란 서로 사랑하는 겁니다. Và cái điều thứ hai để chúng ta báo đáp ân huệ của Đức Chúa Trời, đó chính là hãy yêu thương lẫn nhau. 우리 성경 요한복음 13장입니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 13. 요한복음 13장 34절 35절입니다. Sách Giăng đoạn 13 câu 34 và câu 35. (34절) (35절) 함께 읽겠습니다. Câu 34 và câu 35 chúng ta cùng đọc ạ. Ta 새 ban cho các 계명을 con một 너희에게 điều răn 주노니 mới, 서로 đấy là các con 사랑하라. phải yêu thương 내가 nhau. 너희를 Như 사랑한 ta đã 것 yêu thương 같이 các con thể 너희도 nào, 서로 thì các con cũng phải yêu thương 사랑하라. nhau 너희가 thì 서로 ấy. 사랑하면 Nếu các con 이로써 yêu thương 모든 nhau 사람이 thì bởi đó 너희가 내 mọi người sẽ nhận 제자인 biết 줄 các con là 알리라. môn đồ ta. 십계명 우리가 배우셨잖아요. Trong hội thảo kinh thánh thì chúng ta được học về 10 điều răn đấy ạ. 그 십계명을 이제 두 개로 딱 나누면 하나님을 사랑하라 그리고 이웃을 사랑하라 이렇게 이야기할 수 Và 있어요. nếu như chúng ta tách 10 điều răn ra thành hai thứ thì điều đầu tiên đó là hãy yêu thương Đức Chúa Trời và điều thứ hai đó là hãy yêu thương con người. 근데 그거는 십계명은 옛날 계명입니다. Nhưng mà đấy lại là điều răn của trước đây ạ. 근데 여기서는 새 계명을 너희에게 주노니라고 이야기하셨어요. Nhưng trong này Chúa nói rằng ta ban cho các con một điều răn mới. 그 중에 하나가 이제 서로 사랑하라. Và một trong số các điều răn đó là hãy yêu thương lẫn nhau ạ. 그냥 사랑하라가 아니라 서로 사랑하라. Chứ không phải là yêu thương đâu mà là hãy yêu thương lẫn nhau ạ. 그리고 그 다음에 내가 너희를 사랑한 것처럼 Và câu đằng sau đó là giống như ta yêu thương các con thế nào. 사랑해라고 말을 했는데 우리가 사랑할 수 없는 사람이었거든요. Và Chúa đã nói với chúng ta đó là hãy yêu thương đi. Chúng ta là những cái người phải yêu thương ạ. 우리는 사랑이 없던 사람이었습니다. Chúng ta vốn lẽ là những người đã không có tình yêu thương. 야, 돈 잘 써봐. 이렇게 말을 할 때는 그 사람이 돈이 있어야 그렇게 말을 해줄 수 있잖아요. Ví dụ như ai đó nói với chúng ta đó là hãy sử dụng tiền thật tốt đi, thì chúng ta phải là người có tiền thì chúng ta mới sử dụng được như vậy đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 돈 없는 사람에게 돈 잘 써봐 이렇게 말하면 굉장히 큰 신뢰가 되겠죠. Hay còn nếu như đi đến với những người không có tiền mà lại nói với người đó là hãy sử dụng tiền một cách hữu ích trong khi người đó không có tiền thì đấy là một cái sự thất lễ đúng không ạ? 그게 옛 계명이에요. Và đấy chính là cái điều răn trước đây thôi ạ. 사랑해. Chúa nói với chúng ta đã hãy yêu thương nhau. 나는 사랑을 받은 적도 없고 사랑도 없는데 왜 사람을 사랑할 수 있을까요? Chúng ta chưa từng được đón nhận tình yêu thương và cũng chưa từng đi yêu thương, vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể đi yêu thương người khác ạ? 근데 이건 새 계명이에요. Nhưng mà đây là điều răn mới ạ. 예수님이 오셨고 우리에게 무한한 사랑을 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến ạ và đã ban cho chúng ta tình yêu thương vô hạn ạ. 그래서 로마서 5장 5절에서는 예수님이 성령으로 말미암아 우리의 마음에 사랑을 부어주셨다 이렇게 됐어요. Vì thế trong sách Roma đoạn 5 câu 5 có nói rằng tình yêu thương được tuôn đổ vào trong chúng ta thông qua Đức Thánh Linh. 사랑을 부어주셨대요. Chúa đã đổ tình yêu thương vào trong chúng ta. 마치 메마른 사막에 장맛비가 엄청나게 온 것처럼 사막에 비가 엄청나게 많이 온 Và 것처럼 giống như kiểu đó là có một trận mưa rất lớn tại sa mạc ạ. 우리 이 마른 건조한 인생 속에 하나님께서 사랑을 부어주셨어요. Và ở cái đời sống khô héo của chúng ta, Đức Chúa Giêsu, Đức Chúa Trời đã đổ tình yêu thương của Chúa vào. 그 요한복음 4장에 한 여인이 정말 그렇게 살았거든요. 건조한 삶, 아무것도 없는 생명도 없는 그런 삶을 살았습니다. Trong sách Giăng đoạn 4 có nói về một người phụ nữ, là một người phụ nữ sống một đời sống thực sự là khô tàn, không có một cái gì cả. 하나님의 사랑이 그 여인에게도 부어졌습니다. Thế nhưng mà tình yêu thương của Đức Chúa Trời cũng đã được đổ sang cho người phụ nữ đó 우리에게도 부어졌습니다. và cũng đang được đổ sang cho chúng ta. 그거를 이제
다른 사람에게 나눠주는 삶을 사는 겁니다. Và bây giờ chúng ta sống một đời sống đó là đi chia sẻ cái tình yêu thương đó cho những người khác. 내가 너희를 사랑한 것처럼 Giống như ta yêu thương các con thế nào, 이제 사랑하라. bây giờ các con hãy yêu thương nhau thế ấy. 세 계명이에요. Đây chính là điều răn mới ạ. 자, 그러면 여기 서로 사랑하라 그랬잖아요. Và ở đây có nói rằng hãy yêu thương lẫn nhau ạ. 서로 사랑하려면 어떻게 될까요? Làm thế nào để có thể yêu được lẫn nhau ạ? 어떻게 해야 될까요? 처음에는 Lúc đầu thì phải làm như nào ạ? 혼자 있으면 사랑할 수 있습니다. Nếu chúng ta ở một mình thì chúng ta không thể yêu thương được, 같이 있어야 돼요. mà chúng ta cần phải ở cùng với nhau. 그러니까 이 하나님의 명령을 실행하기 위해서는 같이 있어야만 서로 사랑할 수 Và 있습니다. để thực hiện được điều này, để thực hiện được cái mệnh lệnh này của Đức Chúa Trời thì chúng ta cần phải ở cùng với nhau thì chúng ta mới có thể yêu thương được lẫn nhau. 그래서 그리스도인들은 반드시 함께 있어야 되는 거예요. Vì thế những cơ đốc nhân những người đã nhận được sự cứu rỗi nhất định cần phải ở cùng với nhau. 그래야 서로 사랑할 수 있죠. Phải như thế thì mới có thể yêu thương lẫn nhau được, đúng không ạ? 나는 사랑이 막 넘치는데 사랑할 사람이 아무도 없어요. Ví dụ như chúng ta có đầy dẫy tình yêu thương ở trong tấm lòng nhưng lại không có đối tượng để chúng ta yêu thương. 그럼 이상하잖아요. Vậy thì rất là kỳ lạ, đúng không ạ? 그래서 교회가 있는 겁니다. Phải bởi vì như vậy nên mới có hội thánh ạ, 서로 사랑하려고. để chúng ta yêu thương lẫn nhau. 게다가 구원받은 사람들은 하나님의 자녀거든요. Và thêm vào đấy thì những người đã nhận được sự cứu rỗi thì trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 요한복음 1장 12절에 영접하는 자 곧 하나님의 아들을 믿는 자는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다. Và ở trong sách Giăng đoạn 1 câu 11 có nói rằng những người tin vào Chúa là những người tiếp nhận con của Đức Chúa Trời, được ban quyền thế của Đức Chúa Trời. 하나님의 자녀가 되는 권세. Đó là quyền thế trở thành con cái của Chúa. 성경 에베소서 2장에서는 구원받은 사람들은 다 하나님의 가족들이다라고 설명하고 있어요. Và ở trong sách Ephesos đoạn 2 của Kinh Thánh có giải thích đó là những người đã nhận được sự cứu rỗi là một gia đình với nhau. 가족들은 서로 사랑하는 사람들입니다. Và một gia đình với nhau đó là những người yêu thương nhau ạ. 가족들은 같이 밥 먹는 사람들이잖아요. Gia đình với nhau là những người cùng ăn cơm với nhau ạ. 그게 교회입니다. Và đó chính là hội thánh. 교회 안에는 주님이 계십니다. Và ở trong hội thánh có Đức Chúa Trời ngự trị. 보이지 않아도 계셔요. Cho dù chúng ta không nhìn thấy nhưng Chúa vẫn ở đây. 그래서 주님이 그 교회 안에 실제로 아버지 역할을 하시고 머리 역할을 하셔요. Nên là ở trong hội thánh Đức Chúa Trời thực sự làm cái vai trò đó chính là người cha và là cái đầu ạ. 우리가 교회에 가야 되는 이유가 서로 사랑하고 또 서로 교제하기 위해서입니다. Và lý do mà chúng ta đến hội thánh là để yêu thương lẫn nhau và để thông công với nhau ạ. 그 안에서 우리가 점점 더 성장을 하는 거예요. Và ở trong hội thánh đó chúng ta dần dần được trưởng thành. 주님께서 주시는 그 사랑을 서로 나누는 가운데 우리 자신이 점점점 성장을 하는 겁니다. Chúng ta sử dụng cái tình yêu thương mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta để chia sẻ cho nhau và ở trong quá trình đó chúng ta dần dần được trưởng thành. 집 안에는 그리고 가족들이 모이면 식사를 하잖아요. Ví dụ như là cùng một gia đình với nhau và lúc này có buổi nhóm gia đình thì mọi người sẽ cùng ngồi và ăn cơm với nhau. 그래서 교회 안에도 먹을 게 있습니다. Vì thế nên ở trong hội thánh cũng có những thứ ăn cho chúng ta. 배고프십니까? Mọi người cảm thấy đói không ạ? 한 시간만 참는. Chỉ cần chịu thêm một tiếng nữa thôi, chịu đựng thêm một tiếng nữa thôi ạ. 그 말하는 게 아닌데 제가. Thực ra thì tôi không muốn nói câu nói đó. 교회 안에는 영적인 풍성한 양식이 있습니다. Mà ở trong hội thánh thì có lương thực dồi dào cho chúng ta. 그게 바로 이 성경 말씀입니다. Đó chính là lời của Chúa. 이 성경 말씀이 얼마나 달콤한지 모릅니다. Và lời của Chúa rất là ngọt ạ. 가끔 제가 말하는데 성경 안에는 필요한 모든 게 다 있습니다. Thỉnh thoảng thì tôi có nói rằng ở trong Kinh Thánh có tất cả mọi thứ mà chúng ta cần thiết. 필수적이고 충분하게 모든 게 다 있습니다. Có tất cả mọi thứ mà chúng ta cần thiết ạ. Và có một cách đầy đủ. 그래서 우리가 성경을 이 교회에 와서 배웁니다. Vì thế nên chúng ta đến hội thánh để học Kinh Thánh. 그리고 집에 가서도 성경을 읽고요. Và khi về nhà chúng ta cũng đọc Kinh Thánh ở nhà. 이 처음에 성경을 배우는 사람이 하는 행동이 있어요. Và có một hành động mà những người mới đọc Kinh Thánh làm. 구원받지 않은 사람이 하는 행동이에요. Đó chính là cái hành động của những người vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원 안 받은 사람이 교회에 처음 와서 이렇게 성경을 배우면 신기하네 이런 생각이 들거든요. Những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi lần đầu tiên đến hội thánh và mở cuốn sách Kinh Thánh ra để đọc thì họ sẽ cảm thấy thần kỳ thế. 목사님이 막 이렇게 뭔가 설명을 하면 그런 게 성경에 있어요라고 이렇게 물어봐요. Và sau khi mà mục sư giảng bài giảng Kinh Thánh thì người đấy nghe xong và nói rằng wow, những thứ như thế có ở trong Kinh Thánh ư? 그러면서 성경을 막 이렇게 열어보고 뒤져봐요. Và sau đấy bắt đầu lật đi lật lại cuốn Kinh Thánh này. 근데 뭐 아무리 열어봐도 글밖에 없는데. Thế nhưng mà dở đi dở lại như nào chăng nữa thì cũng chỉ có mỗi chữ ở trong này thôi. 그림은 없고. Không có tranh ảnh gì cả. 재미가 없을 것 같은데. Và cảm thấy chả có thú vị gì cả. 목사님은 적어가지고 막 2시간을 계속 가르치고 있어요. Mà mục sư thì phải liên tục giảng trong vòng 2 tiếng đồng hồ. 그렇게 해서 구원을 받는 거죠. 그렇게 시간이 지나면서 구원을 받는 거예요. Thế nhưng sau khi thời gian trôi qua thì những người mới đó cũng nhận được sự cứu rỗi. 그러면서 이 성경이 아주 신비한 책이 됩니다. Và lúc này những người đó nhận thấy rằng cuốn sách Kinh Thánh này trở thành một cuốn sách thật thần bí. 그래서 한국 찬송가에는
이게 내 사랑하는 책이다 이런 찬송 제목이 있어요. Và ở trong bài hát thánh ca của Hàn Quốc thì có một bài hát đó chính là cuốn sách kinh thánh này là Tình yêu thương. 여러분 책이 있는데 사랑하는 책이 있습니까? Các bạn có nhiều cuốn sách khác nhau, thế nhưng mà có cuốn sách nào là cuốn sách mà các bạn yêu thương hay không ạ? 어디를 가든지 계속 갖고 다녀야 되는 그런 책이 있어요? Các bạn có cuốn sách nào là cuốn sách mà đi đâu đi chăng nữa các bạn cũng phải liên tục mang theo nó? 핸드폰을 안 갖고 가도 무조건 갖고 다니고 싶은 책. Đấy là cái cuốn sách mà cho dù các bạn không cần phải mang điện thoại theo nhưng các bạn vẫn muốn phải mang theo cuốn sách này một cách vô điều kiện. 성경을 보면 참 슬퍼요. Và khi mà chúng ta đọc kinh thánh thì cảm thấy rất là buồn. 왜요? Tại sao ạ? 갖고 다닐수록 계속 이렇게 막 달아져요. 갖고 다니면 계속 달아져. 막 Và 헤어져요. bởi vì cuốn sách kinh thánh này liên tục nó bị rách 그래서 참 슬퍼요. nên là cảm thấy rất là buồn. 그리고 계속 이렇게 넘기다 보면 손 기름이 여기 들어가잖아요. Với cả khi mà chúng ta cứ liên tục mở đi mở lại cuốn sách kinh thánh này thì cái tay của chúng ta ra dầu và nó dính vào cuốn sách ạ. 이것도 몇 년 있으면 버려야 돼요. Và chỉ bởi vài năm nữa thôi là cuốn sách này cũng bị bỏ. 이 본드를 몇 번 붙인지 몰라요. Không biết là cái cuốn sách của tôi đã bị hồi dán mấy lần rồi ạ. 찢어지고 벌써. Bởi vì nó đã chưa gì đã bị rách như thế này. 나의 사랑하는 책입니다. Bởi vì đây là cuốn sách mà tôi yêu thương nhất. 그 성경 안에 하나님의 양식이 있거든요. Và ở trong cuốn sách kinh thánh này có lương thực của Đức Chúa Trời. 그래서 우리는 말씀을 먹고 자라야 합니다. Nên là chúng ta cần phải ăn lời của Chúa để lớn lên. 그래서 교회 안에 오는 거예요. Nên là chúng ta mới đến và ở trong hội thánh. 그래서 성경 안에 하나님의 말씀, 양식이 있습니다. Và ở trong hội thánh có lời của Đức Chúa Trời, đó chính là lương thực cho chúng ta. 모든 사람이 그 하나님의 말씀을 사모해야 합니다. Và tất cả mọi người cần phải khao khát lời của Đức Chúa Trời. 특별히 구원받은 사람. Đặc biệt là những người đã nhận được sự cứu rỗi. 베드로전서인데요. Đây là sách Phi-e-lơ nhất. 베드로전서 1장에는요. 구원받은 사람들이 어떻게 구원받는지 설명이 돼 있어요. Ở trong sách Phi-e-lơ nhất đoạn 1 có giải thích rằng những người đã nhận được sự cứu rỗi đã nhận được sự cứu rỗi như thế nào. 지난주 전도 집회처럼. Giống như là tuần trước chúng ta đã có hội thảo kinh thánh đấy ạ. 그래서 베드로전서 2장 1절에 그러므로 이렇게 돼 있죠. Và ở câu 1 của sách Phi-e-lơ nhất đoạn 2 có nói rằng vậy ạ. 그러면 구원받았다면 Vậy nếu như anh em đã nhận được sự cứu rỗi, 정말 생각해 보세요. các bạn hãy cùng thử 구원받았다면 suy nghĩ thực sự xem nếu như các bạn đã thực sự nhận được sự cứu rỗi. 첫 번째 죄를 버리라. Điều đầu tiên đó là hãy bỏ đi tội lỗi. 두 번째 Điều thứ hai ạ, 말씀을 먹으라. đó là hãy ăn lời của Chúa. 2절 함께 읽어볼까요? Câu 2 chúng ta cùng đọc đúng không ạ? 갓난 Anh em hãy 아이들 khao khát 같이 sự thiêng liêng, thuần 순전하고 khiết như trẻ 신령한 sơ 젖을 sinh. 삼어라. Để nhờ đó anh 이는 em 이로 được lớn lên 말미암아 trong sự cứu 너희로 rỗi. 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. 순전하고 신령한 젖. Sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh ạ. 하나님의 말씀입니다. Đây là lời của Đức Chúa Trời. 누구든지예요. Là bất cứ ai ạ. 구원 막 받은 사람들이 순전하고 신령한 젖을 사모하라 이렇게 안 돼 있습니다. Chúa không ở trong này không có nói rằng đó là những người mới nhận được sự cứu rỗi thì hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh, 모든 형제 자매들이에요. mà là anh em, tức là tất cả mọi người ạ. 아이가 엄마 젖을 계속 사모하는 것처럼 Giống như cái đứa trẻ lúc nào nó cũng khao khát sữa của mẹ. 아이를 막 낳은 엄마가 굉장히 힘들어하는 게 있어요. Và khi mà những người mẹ mới sinh con ra đấy ạ, thì có cái điều khiến họ cảm thấy rất là mệt mỏi. 잠을 못 자요. Đó là không được ngủ ạ. 왜요? Tại sao ạ? 불면증 걸린 게 아니고요. Bởi vì không phải mắc bệnh mất ngủ đâu ạ, 얘가 계속 젖어달라 그러거든. mà là cứ liên tục em bé nó cứ đòi sữa mẹ. 2시간 막 두세 시간마다 계속 젖어달라 그래요. Cứ 2-3 tiếng đồng hồ là nó lại đòi sữa mẹ. 잠 좀 자자. Mẹ thì nói rằng con ơi ngủ chút đi. 뭐 애가 뭐 말을 알아들어요? Nhưng mà đứa nhỏ nó có hiểu được tiếng của mẹ nói không ạ? 엄마는 상관없어요. Mẹ 엄마 ơi 뭐 không liên quan 아프든지 đâu. 말든지. Mẹ có đau ốm hay không thì con chả biết. 얘는 계속 먹어야 돼. Đứa trẻ thì nó liên tục phải ăn ạ. 어머니들은 알겠는데 아이들은 젖을 진짜 사모합니다. Những người đã làm mẹ thì biết ạ, đứa trẻ thực sự nó khao khát sữa. 모든 그리스도인이 그렇게 살아야 됩니다. Và tất cả những cơ đốc nhân thì cần phải sống như vậy ạ. 젖을 먹어야 되죠. Chúng ta cần phải ăn sữa đúng không ạ? 그리고 이유식도 먹어야 되고 Và chúng ta cũng bắt đầu phải ăn bột ạ, 밥도 먹고 rồi ăn cơm. 시간이 지날수록 이렇게 많이 먹어요. Thời gian trôi qua chúng ta càng phải ăn nhiều. 그래서 처음에는 하루에 한 장씩 좀 읽다가 Tức là lúc đầu thì chúng ta mỗi ngày chỉ cần đọc một đoạn kinh thánh thôi. 나중에는 많이 읽습니다. Nhưng mà sau này chúng ta sẽ đọc nhiều ạ. 아, 나는 1년에 3독 4독 안 하면 아이고 영양실조 걸릴 것 같아요. Chúng ta hãy mang theo suy nghĩ đấy là một năm nếu như tôi không đọc được 3 hay là 4 cuốn kinh thánh này thì tôi sẽ bị suy dinh dưỡng. 이 66권의 성경책이 있습니다. Và kinh thánh thì có tổng cộng là 66 cuốn sách nhỏ. 베트남 음식 되게 맛있잖아요. Món ăn Việt Nam rất là ngon ạ. 예, 성경 안에 여러분의 양식이 있습니다. Và ở trong kinh thánh có lương thực của các bạn. 한국 음식도 맛있습니다. Món ăn Hàn Quốc cũng rất là ngon. 계속 침 나오려 그러네. Đấy, cứ liên tục khiến cho mọi người phải giỏ những ngãi thế này. 입을 넓게 열어서 하나님 말씀을 먹으십시오. Chúng ta hãy mở miệng thật to để ăn. 자주 오세요. Chúng ta hãy mở thật to để ăn lương thực của Đức Chúa Trời nhà, hãy đến thường xuyên. 주일에도 잘 오고 Chúng ta phải đến vào ngày chủ nhật đó ạ. 고개를 막 흔들면서 먹어요. Và em bé này ăn theo kiểu đấy là vừa lắc đầu vừa ăn.
이게 아이가 밥 먹는 모습이죠. Và đây chính là cái hình ảnh ăn cơm của trẻ con đúng không ạ? 우리 하노이 교회에서 계속 말씀을 이제 알려주잖아요, 가르쳐 주잖아요. Và Hội Thánh Hà Nội của chúng ta cứ liên tục chia sẻ về lời của Chúa, cho mọi người biết về lời của Chúa. 뭐 주일에도 있고, Và có ngày Chủ nhật này, 토요일에도 있고, cũng có nhóm vào thứ 뭐 bảy. 수요일이나 목요일에도 있고. Hay chúng ta cũng có nhóm vào thứ tư và thứ năm. 그런 우리를 이렇게 하나님의 올가 매려고 그 시간을 정한 게 아닙니다. Và không phải là chúng ta định ra cái thời gian đó. 우리를 괴롭히려고 주신 시간들이 아니고요. Đó không phải là cái thời gian mà Chúa ban cho chúng ta để bắt nạt chúng ta đâu ạ. 하나님이 우리에게 기회를 계속 주는 거예요. Mà 기회. Đức Trời liên tục ban chúng ta cơ hội 들을 수 있게, 먹을 수 있게. để chúng ta có thể được ăn, có thể được lắng nghe. 그래서 말씀을 사모하는 그것이 바로 성장하는 길이고 성장해야 하나님이 기뻐하십니다. Và con đường để chúng ta có thể được trưởng thành và khiến cho Đức Trời vui mừng đó là việc ăn lương thực lời của Đức Trời. 그리고 그리스도인들은 하나님 아버지와 대화하는 삶을 삽니다. Và những cơ đốc nhân thì sẽ sống một cái đời sống đó là hội thoại với cha của mình, đó chính là Đức Chúa Trời. 자녀는 부모랑 이야기를 시작하잖아요. Giống như kiểu con cái nó bắt đầu nói chuyện với bố mẹ đấy ạ. 아이는 부모랑 이야기를 해요. Đứa trẻ nó nói chuyện với bố mẹ của mình. 이야기가 서로 이해가 안 되는데 해요. Và cho dù có không hiểu nhau vẫn cứ nói thôi ạ. 몇 개월 되면은 옹알이라고 그냥 아무 말이나 하잖아요, Giống như 아이들이. kiểu là em bé mới được có mấy tháng thì lúc này nó vẫn chưa thể nói được câu nào mà chỉ nói mấy câu bập bẹ thôi ạ. 근데 어머니는 다 들어줍니다. Thế nhưng mà mẹ vẫn nghe hết. 아이가 그러면 어머니는 Mẹ như thế thì con như thế thì mẹ cũng sẽ nói lại như thế. 처음에는 우리가 어떻게 기도할지 잘 몰라요. Lúc đầu chúng ta có thể không biết là mình cần phải cầu nguyện như thế nào. 성경도 모르고 하나님의 뜻이 뭔지 잘 모르잖아요. Chúng ta vẫn chưa biết về Kinh Thánh và cũng chưa biết được ý muốn của Đức Trời là gì. 그래서 마치 막 4, 5개월 된 얘처럼 무슨 말을 해야 될지 몰라요. Nên là chúng ta cũng giống như là đứa trẻ khoảng 4-5 tháng thôi, vẫn chưa biết là cần phải nói cái gì. 그래서 기도할 필요 없는 걸 기도할 수도 있고. Nên là có thể chúng ta cầu nguyện những cái mà không cần thiết phải cầu nguyện. 근데 하나님 다 들어줘요. Nhưng mà Đức Trời vẫn nghe hết cho chúng ta đấy ạ. 화장실에서 하는 기도도 들어주십니다. Cho dù chúng ta cầu nguyện trong nhà vệ sinh, Đức Trời cũng lắng nghe. 오토바이를 타다 하는 기도도 하나님 Hai 들어주십니다. cái lời cầu nguyện khi chúng ta đang đi xe máy, Đức Trời cũng lắng nghe. 다 들어줘요. Đức Trời đều lắng nghe hết ạ. 시간이 지나면 하나님의 뜻을 알면서 기도를 뭘 해야 될지를 정확히 구분을 합니다. Và khi mà thời gian trôi qua, lúc này chúng ta biết được ý muốn chính xác của Đức Trời, thì lúc này chúng ta sẽ phân biệt được là lời cầu nguyện nào mới là lời cầu nguyện đúng đắn. 그래서 기도를 하십시오. Nên chúng ta hãy cầu nguyện nha. 이게 한 아이를 보여드릴게요. Chúng ta hãy cùng xem một đứa trẻ nha. Да и буду орать, если ты будешь пакостить. А тут еще деловая целовать не хочет. Накосячила, поорала. А что это было сейчас? Моленько, да не ругайся. Да, конечно. Да. Как? Села молча, покушала, встала и ушла. А ты что делала? Ты все блины на пол выкинула. Весь попкорн выкинула на пол. 예, 뭔 말인지 모르겠지만 Không biết là em bé đang nói cái gì ạ. 대화를 하고 있잖아요. Thế nhưng mà vẫn đang hội thoại thôi ạ. 이게 아이는 몰라요. Em bé thì vẫn chưa biết ạ. 하나님이 우리를 얼마나 가까이 하시고 우리의 기도를 얼마나 들어주는지 우리는 잘 모릅니다. Chúng ta thì không biết rõ thì là Đức Trời đang ở gần với chúng ta biết bao và lắng nghe rất nhiều lời cầu nguyện của chúng ta. 부모는 아이의 이야기를 듣고 싶어 하거든요. Và có bố mẹ thì muốn lắng nghe lời của con cái. 너희가 기도를 해야지 얻을 수 있다. 하나님의 약속입니다. Lời hứa của Đức Trời với chúng ta đó là chúng ta cần phải cầu nguyện thì chúng ta mới được đón nhận. 너희가 얻지 못하면 구하지 아니하며 Nếu các con không tìm nên mới không được đón nhận. 얻지 못하는 이유는 구하지 않았기 때문이다. Lý do mà không được đón nhận đó là bởi vì đã không tìm ạ. 이사야 58장 9절에는 네가 부를 때에 내가 응답하겠다. Trong sách Ê-sai đoạn 58 câu 9 có nói rằng mỗi khi mà con kêu cầu ta sẽ ứng đáp. 네가 부르짖을 때는 내가 여기 있다라고 말해주겠다. Khi mà con kêu cầu thì ta sẽ nói rằng ta có ở đây. 혼자 있어도 주님은 우리의 기도를 들어주십니다. Cho dù chúng ta có ở một mình nhưng Đức Trời vẫn sẽ lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 아무도 내 이야기를 들어주지 않아요. Cho dù người khác không lắng nghe lời của chúng ta. 아니요. Không ạ. 주님은 들어주셔요. Đức Trời lắng nghe đấy ạ. 어떤 기도든. Cho dù là lời cầu nguyện nào đi chăng nữa. 그래서 우리가 하나님과 대화를 합니다. Nên chúng ta hội thoại với Chúa ạ.
이 모든 것을 사실 교회 생활을 통해서 배우는 겁니다. Và thực ra chúng ta được học tất cả những điều này thông qua đời sống ở trong hội thánh. 혼자 집에서 그냥 문을 걸어 잠그고 말씀과 기도를 반복하는 게 아닙니다. Chứ không phải là chúng ta ở nhà một mình rồi đóng cửa lại và cứ một mình đọc kinh thánh rồi cầu nguyện ạ. 주님은 우리에게 정말 가족과 같은 하나님의 집인 교회를 주셨습니다. Chúa đã ban chúng ta hội thánh, đó chính là nhà của Đức Chúa Trời, giống như gia đình thực sự của chúng ta. 근데 교회 안에서는 서로 사랑을 주고받습니다. Và chúng ta đón nhận cũng như là trao đi tình yêu thương ở trong hội thánh. 하나님의 사랑을 어떻게 자기가 받았는지를 또 간증을 합니다. Chúng ta cũng làm chứng rằng chúng ta đón nhận được tình yêu thương đến từ Đức Chúa Trời như thế nào. 힘든 형제 자매들을 서로 돕습니다. Và chúng ta cũng giúp đỡ những anh chị em gặp khó khăn. 물질로도 돕고 그리고 성경을 통해서도 영적으로 기도를 통해서도 돕습니다. Chúng ta có thể giúp đỡ bằng vật chất hoặc cũng có thể giúp đỡ bằng việc cầu nguyện cho các anh chị em đó thông qua lời ở trong kinh thánh. 정말 간곡히 부탁드리고 싶은 게 있어요. Và tôi có một điều thực sự khao khát muốn nhờ các anh chị em. 교회에 무조건 오셔야 됩니다. Đó là chúng ta nhất định phải đến hội thánh một cách vô điều kiện. 거기서 모든 게 시작이 돼요. Bởi vì mọi thứ bắt đầu ở đó. 말씀도 들을 수 있고 Chúng ta có thể lắng nghe lời của Chúa ở đó. 기도를 해야 된다, 기도를 어떻게 해야 되는지 이런 것도 다 할 수 있고 Hay là chúng ta có thể biết là làm thế nào mình có thể cầu nguyện. 그리고 가장 중요한 건요. Và điều quan trọng nhất 교회는 복음을 전하는 가장 중요한 장소예요. bởi vì hội thánh chính là nơi quan trọng nhất để đi rao giảng tin lành. 내가 구원을 받았으면 나는 누군가를 구원하길 원하거든요. Nếu như chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta cũng muốn có ai đó nhận được sự cứu rỗi. 내가 천국 갈 사람이 됐다면 내 가족이나 내 친한 사람도 천국에 보내고 싶잖아요. Thế nếu như chúng ta đã trở thành người đã được lên thiên đàng rồi thì chúng ta cũng muốn gia đình của chúng ta, họ hàng của chúng ta, bạn bè của chúng ta, những người thân nhận được sự cứu rỗi và được lên thiên đàng. 내가 가장 사랑하는 사람을 영원한 천국에 보내고 싶다면 그 사람은 어디로 데려갈까요? Và nếu như chúng ta muốn cho cái người mà chúng ta yêu thương nhất được lên thiên đàng thì chúng ta cần phải dẫn người đó đến đâu ạ? 어디로요? Đến đâu ạ? 그게 교회예요. Đó chính là hội thánh ạ. 교회가 없다면 아무도 구원받을 수 없습니다. Nếu như không có hội thánh thì đã không có ai nhận được sự cứu rỗi. 교회에 대해 하나님께 우리는 감사해야 돼요. Và chúng ta cần phải cảm tạ ơn Chúa về hội thánh đấy ạ. 그래서 하나님께서 예수님께서 교회는 절대 떠나지 말라. Vì thế nên Đức Trời, Đức Chúa Giêsu có nói rằng tuyệt đối đừng có rời bỏ hội thánh. 교회와 우리의 관계가 어떤 줄 아십니까? Chúng ta có biết được rằng mối quan hệ giữa hội thánh và chúng ta là gì không ạ? 교회가 몸이라면 우리는 이런 하나의 작은 지체들입니다. Nếu như hội thánh là thân thể thì chúng ta là các chi thể nhỏ có ở trong cái thân thể này. 이 작은 지체가 교회 이 몸에서 떨어지게 되면 아무런 힘이 없어요. Và nếu như những cái chi thể này rời khỏi hội thánh thì lúc này nó sẽ không có sức mạnh gì cả. 도리어 썩어버리고 아무런 효과가 없습니다. Trái lại nó còn sẽ bị hư nát và không làm được gì cả. 주님이 십자가에 못 박히시기 전날에 제자들에게 마지막으로 부탁했던 내용들이 있거든요. Và có cái nội dung trước ngày Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá, Chúa đã nhờ các môn đồ của mình một cách khao khát. 유언은 지켜야 되잖아요. 유언은. Và chúng ta cần phải tuân giữ làm theo di ngôn đúng không ạ? 예수님의 유언이 뭔지 아세요? Mọi người biết được di ngôn của Đức Chúa Giêsu là gì không ạ? 내 안에 거라예요. Đó là hãy cứ ở trong ta. 다른 건 다 잘 못해도 되니까 내 안에 거라. Những cái khác có thể không làm tốt nhưng mà hãy cứ ở trong ta. 여러분이 어디에 가든 꼭 생각해야 될 게 나는 그 나를 사랑하신 그 예수님의 유언은 지키겠다. Và các bạn cần phải suy nghĩ thế này, cho dù mình đi đến đâu đi chăng nữa thì mình cũng cần phải tuân giữ di ngôn của Đức Chúa Giêsu. 주님이 요한복음 15장 3절에서 내 안에 거라. Và trong sách Giăng đoạn 15 câu 3, Chúa có nói đó là hãy cứ ở trong ta. 주님 안에 거하십시오. Chúng ta hãy cứ ở trong Chúa. 주님은 교회의 머리시고 bởi vì 우리는 Chúa 교회의 몸입니다. bởi vì Chúa chính là đầu của hội thánh. 우리는 예수님의 몸입니다. Còn chúng ta là thân thể của Đức Chúa Giêsu. 우리가 모일 때마다 우리는 사실 주 안에 거하는 거예요. Và mỗi khi mà chúng ta nhóm họp với nhau như này là chúng ta đang có ở trong Chúa đấy ạ. 그리고 서로 사랑하는 가운데 주님이 거기 계셔서 우리를 성장시키십니다. Và khi mà chúng ta yêu thương lẫn nhau thì Đức Trời sẽ khiến cho chúng ta được trưởng thành. 이 영상 하나 볼까요? Chúng ta cùng xem một đoạn video nhé.
우리 성경 골로새서 2장을 잠깐 Chúng ta cùng mở 찾겠습니다. sách Cô-lô-xê đoạn 2 ạ. 골로새서 2장 Cô-lô-xê đoạn 2, 6절 7절입니다. câu 6 và câu 7 ạ. Trang 246 ạ. 골로새서 2장 6절 7절 함께 읽어볼까요? Đoạn 2 câu 6 và câu 7 chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 Vậy anh em 너희가 đã tiếp nhận 그리스도 đến Christ 예수를 Jesus là 주로 Chúa thể nào 받았으니 thì hãy 그 bước đi trong 안에서 này thì ấy. 행하되 Hãy 그 đâm 안에 rễ 뿌리를 lập đền trong 박으며 này. 세움을 Hãy 입어 mạnh mẽ trong đức 교훈을 tin như 받은 anh em đã 대로 được dạy 믿음에 dỗ 굳게 và càng 서서 gia tăng trong sự 감사함을 cảm tạ. 넘치게 하라. 자, 이 나무들은 뿌리가 길지 않지만 잘 버티면서 3,000년을 살아왔답니다. Những cái cây này ạ, cho dù rễ của nó không đâm sâu vào đất nhưng nó vẫn có thể chịu đựng được và có thể trải qua cái thời gian đó là 3.000 năm. 왜요? Tại sao ạ? 왜요? Tại sao ạ? 서로 잘 이렇게 뿌리들이 얽혀 있으니까. Bởi vì những cái rễ này đã được liên kết với nhau. 근데 그게 아닙니다. Nhưng mà đó không phải. 서로 사랑만 하면 안 돼요. Nếu như chỉ mỗi yêu thương với nhau thôi thì không thể được. 주님이 공급을 해주셔야 돼요. Mà phải có sự cung cấp đến từ Chúa ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 주님이 공급하지 않으면 아무리 우리가 서로 사랑해도 죽는 거예요. Nếu như ạ, không có sự cung cấp đến từ Chúa thì cho dù có yêu thương nhau thế nào đi chăng nữa cũng vẫn sẽ chết thôi ạ. 교회 안에 주님의 공급이 있거든요. Và ở trong hội thánh thì có sự cung cấp của đủ trời. 주 안에 그 안에 뿌리를 박아라 그랬잖아요. Chúa đã nói rằng ạ, chúng ta hãy đâm rễ ở trong đài, ở trong Chúa, 교회 안에요. ở trong hội thánh ạ, 주님 안에 ở trong Chúa ạ. 계속 공급을 받는 거예요. Chúng ta phải liên tục nhận sự cung cấp. 그러면서 서로 사랑하는 겁니다. Rồi sau đó chúng ta yêu thương lẫn nhau. 교회는요 생긴 지 2000년 됐습니다. Và hội thánh của chúng ta đã được gây dựng từ 2.000 năm trước đây. 없어지지 않아요. Và nó đã không biến mất. 왜요? Tại sao ạ? 주님의 공급이 있고 또 서로 사랑하니까. Bởi vì có sự cung cấp của Chúa và các anh chị em yêu thương lẫn nhau. 주님을 정말 그 은혜를 보답하는 삶을 살기 위해서 우리는 주 안에 거해야 됩니다. Và để có thể báo đáp được ân huệ của Chúa, chúng ta cần phải có ở trong Chúa. 그리고 우리에게 하나님께서 맡기신 가장 중요한 사명이 있습니다. Và có cái sứ mệnh lớn nhất mà Đức Trời muốn giao cho chúng ta. 바로 복음을 전하는 겁니다. Đó chính là giao giảng tin lành. 교회가 존재하는 이유는 복음을 전하기 위함입니다. Lý do mà có hội thánh là để giao giảng tin lành. 내가 이 세상에 더 살아야 되는 이유는 뭘까요? Lý do mà chúng ta phải sống thêm ở trên thế gian này là gì ạ? 깊이 생각해 보세요. Chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ thật sâu sắc ạ. 성경 사실이다. Kinh Thánh là sự thật, 하나님은 계시다. đủ cho thực sự tồn tại. 나는 지옥 가야 되는데 천국에 갈 수 있는 사람이 되었다. Chúng ta là người đáng nhẽ phải trở về địa ngục, nhưng bây giờ đã được đổi thành người sẽ được lên thiên đàng. 나는 언제라도 천국 갈 수 있다. Bất cứ khi nào chúng ta cũng có thể lên được thiên đàng. 내가 뭘 해야 되지? Vậy thì chúng ta cần phải làm gì ạ? 깊이 생각해 보세요. Chúng ta hãy thử suy nghĩ thật sâu sắc ạ. 그럼 답이 나와요. Vậy thì sẽ có câu trả lời thôi ạ. 이게 다른 영혼을 위함입니다. Đó là vì các linh hồn khác ạ. 다른 영혼을 구해서 주님 앞으로 데려가서 그 사람이 구원받게 하는 거. Đó là vì cái linh hồn khác, chúng ta dẫn cái linh hồn khác đến trước Chúa để dẫn người đó cùng được lên thiên đàng. 그걸 위해서 우리가 살아가는 거예요. Và chúng ta sống vì điều đó ạ. 근데 그러기엔 우리의 힘이 너무 약하잖아요. Thế nhưng mà sức của chúng ta thì rất là yếu ớt. 근데 가족들에게 복음을 전하려고 해도 내가 너무 약하고 작고. Chúng ta muốn truyền giải cho gia đình của mình nhưng mà bởi vì chúng ta rất là yếu ớt và còn nhỏ bé nữa ạ. 그러니까 교회가 있어야 돼요. Nên là cần phải có hội thánh. 교회 안에 내가 있어서 하나님의 그런 양식을 받고 계속 공급함을 받고 성장하는 거죠. Bởi vì ở trong hội thánh thì chúng ta sẽ được Đức Trời liên tục cung cấp và ban lương thực của Ngài cho. 서로 사랑하는 가운데 더 힘을 길러가는 겁니다. Để chúng ta được trưởng thành và trong cái sự yêu thương lẫn nhau thì chúng ta sẽ đón nhận được thêm sức mạnh. 또 전도하는 형제 자매들을 보면서 가족들을 전도한 분들이 있잖아요. 그들로부터 또 지혜를 얻기도 합니다. Hay là khi mà chúng ta nhìn những anh chị em đang đi truyền giảng cho gia đình của mình thì thông qua cái hình ảnh đó, thông qua các anh chị em đó chúng ta thể đón nhận được trí tuệ. 그래서 교회에 거해야 되는 거죠. Nên chúng ta cần phải có ở trong hội thánh ạ. 주님은 우리에게 그리스도를 전달하는 십자가를 전달하는 그런 책무를 맡기셨습니다. Chúa đã ban cho chúng ta cái sứ mệnh đó là chúng ta cần phải giao giảng về đấng Christ, giao giảng về thập tự giá. 그래서 예수님은 부활하신 다음에 우리에게 명령을 하셨습니다. Vì thế nên sau khi phục sinh, Đức Chúa Giêsu đã đưa ra mệnh lệnh cho chúng ta. 새로 살았다면, 새로운 생명을 받았다면 무엇을 해야 되느냐? Nếu như chúng ta đã được sống lại và chúng ta đã đón nhận được sự sống mới thì chúng ta cần phải làm gì ạ? 복음을 전파하라. Đó là cần phải giao giảng tin lành. 예수님의 마지막 유언은 내 안에 거하랍니다. Và cái lời di ngôn cuối cùng của Đức Chúa Giêsu đó là hãy cứ ở trong ta. 예수님이 다시 살아나셔서 우리에게 마지막으로 한마디 하고 돌아가신 하늘로 오르셨는데 Và sau khi mà Đức Chúa Giêsu phục sinh thì có một câu cuối cùng Đức Chúa Giêsu nói với chúng ta trước khi mà Chúa thăng thiên. 복음을 전파하라. Đó là hãy giao giảng tin lành. 다른 거 없어요. Không có cái gì khác đâu ạ. 그것만 지키면 돼요. Chúng ta chỉ cần tuân giữ cái điều đó là 그게 được. 하나님의 은혜에 보답하는 삶입니다. Và đó chính là cái đời sống báo đáp ân huệ của Chúa. 우리 찬송 하나 잠깐 들을까요? Chúng ta cùng nghe một bài hát thánh ca đúng không ạ?
십자가를 전하는 거는 쉬운 일이 아니거든요. Việc đi rao giảng về tin lành về thập tự giá không phải là điều dễ dàng. 예수님도 십자가를 지고 나중에 골고다 언덕에서 그 십자가에 못 박혀 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phải vác thập tự giá đến đồi Golgotha và đã bị đóng đinh rồi chết ở trên thập tự giá. 복음을 전하지 않고 우리가 그냥 기쁘게 살 수 있다면 참 행복할 겁니다. Nếu như chúng ta không phải rao giảng tin lành mà vẫn có thể sống một đời sống vui mừng thì đó là một điều hạnh phúc. 그렇지만 성경은요 우리에게 복음을 전할 땐 반드시 고난이 있다라고 이야기하셨습니다. Thế nhưng mà trong Kinh Thánh có nói rằng khi chúng ta đi rao giảng tin lành thì nhất định rằng có khổ nạn ạ. 반드시 있습니다. Nhất định có khổ nạn ạ. 제가 거짓말을 하지 않으렵니다. Tôi không muốn nói dối ạ. 복음을 전하는 건 쉽지 않습니다. Vì rao giảng tin lành không dễ dàng đâu ạ. 반대도 있고 핍박도 있고 힘들어요. Sẽ có sự bắt bớ và sẽ có cái sự phản đối rất là mệt mỏi. 그래도 복음은 전해져야 Thế 되거든요. nhưng chúng ta vẫn phải rao giảng tin lành ạ. 주님이 그러셨던 것처럼 우리도 희생하면서 주님의 그 마음을 이해를 할 겁니다. Và giống như Chúa đã làm như vậy thì chúng ta cần phải vừa hy sinh và thực hiện như vậy thì chúng ta mới có thể hiểu được tấm lòng đó của Chúa. 주님이 우리에게 이런 삶을 남겨주신 이유가 Và 있습니다. có lý do mà Chúa cho chúng ta cái đời sống còn lại này. 주님의 은혜에 보답하고 그 주님의 마음을 이해하게 하기 Đó là để 위함입니다. chúng ta báo đáp ân huệ của Chúa và hiểu được tấm lòng của Chúa. 그래서 베드로전서 2장에는 예수께서 고난을 받으셨는데 그 이유가 뭐냐면 우리에게 그 고난에 본을 끼치기 위해서다 이렇게 기록이 돼 있어요. Và trong sách Phi-lơ nhất đoạn 2 thì có nói rằng Đức Chúa Giêsu đã chịu khổ nạn là để làm gì ạ? Để cho chúng ta thấy, để chúng ta học tập ạ. 그 고난을 받으면서 그런데 또 서로 사랑하면서 다시 힘을 내서 또 복음을 전하고 그것이 그리스도인의 인생입니다. Và đời sống của cơ đốc nhân đó là cho dù gặp khổ nạn, chúng ta vẫn phải đứng dậy lại và chúng ta vừa yêu thương lẫn nhau để đi rao giảng tin lành. 일단 마무리를 좀 하고요. 예, 하나님께서 그리스도인들에게 구원받은 사람들에게 해야 될 두 가지 이제 예식을 주셨거든요. Và có hai lễ mà Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu đã nói với những cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi. 구원받은 사람이 뭐 따로 뭐 특별히 해야 될 일은 없어요. Và không có cái việc gì đặc biệt mà những người đã nhận được sự cứu rỗi cần phải làm. 앞으로도 뭐 특별히 해야 될 일은 없습니다. 예식 같은 건 없어요. Và sau này cũng không có cái lễ nghi nào đặc biệt mà chúng ta cần phải thực hiện. 딱 두 개만 하면 돼요. Chỉ có hai điều thôi ạ, chỉ cần làm để hai điều là được ạ. 첫 번째는 바로 이제 침례인데요. Điều đầu tiên đó chính là lễ báp têm. 성경 한번 찾겠습니다. 마태복음 28장입니다. Chúng ta cùng mở Kinh Thánh sách Ma-thi-ơ đoạn 28 ạ. 마태복음 28장 Ma-thi-ơ đoạn 28 19절입니다. câu 19 ạ. 19절 함께 읽어볼까요? Câu 19 chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 Vậy 너희는 hãy đi khiến 가서 muôn dân 모든 trở nên môn đồ 족속으로 ta. 제자를 Hãy 삼아 nhân danh Đức Chúa Cha, 아버지와 Đức Chúa 아들과 Con và Đức 성령의 Thánh Linh là 이름으로 báp têm cho họ. 세례를 주고 제자란 말은 이제 이미 믿은 사람들입니다. Các môn đồ tức là những người đã tin rồi ạ. 이미 믿은 사람들은 이제 먼저 세례를 받아라, 침례를 받아라라고 예수님이 말씀하셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã nói với những người đã tin, những người đã nhận được sự cứu rỗi đó là hãy nhận lễ báp têm. 그래서 구원받은 사람들은 침례를 받습니다. Vì thế những người đã nhận được sự cứu rỗi thì nhận lễ báp têm ạ. 침례를 안 받아도 구원이 취소되는 거 이런 건 없어요. Chứ không phải là cho dù chúng ta không nhận lễ báp têm thì chúng ta sẽ bị hủy bỏ về sự cứu rỗi của mình, không phải như vậy đâu ạ. 마가복음 16장입니다. Chúng ta cùng mở sách Mác đoạn 16 ạ. 16절. Câu 16. 믿고 마가복음 16장 16절. Đoạn 16 câu 16 ạ. 함께 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc ạ. Ai 믿고 tin và chịu 세례를 báp 받는 têm sẽ được 사람은 cứu, 구원을 얻을 nhưng ai không 것이요 tin 믿지 sẽ bị 않는 kết tội. 사람은 정죄를 받으리라. 자, 믿는 것은 그죠? 믿는 것은 우리 마음이 믿는 거잖아요. Và việc tin đó chính là chúng ta tin vào trong tấm lòng đúng không ạ? 그리고 세례는 그 믿음을 겉으로 표현하는 거예요. Và lễ báp têm đó chính là cái việc mà chúng ta thể hiện đức tin của mình ra bên ngoài. 마치 이제 결혼이라는 게 가서 이렇게 정부기관에 가가지고 신고만 하면 사실 공식적으로 결혼을 한 거잖아요. Giống như kiểu kết hôn đấy ạ. Thì trước khi kết hôn chúng ta đi đến cơ quan để chúng ta đăng ký kết hôn. 그래도 그건 결혼입니다, 정식적으로. Và lúc này thì hai người đã là hai vợ chồng trở thành kết hôn với nhau. 그런데 일부러 사람들을 모아가지고 이렇게 결혼했다는 사실을 공포를 하잖아요. Thế nhưng mà chúng ta vẫn cứ mời mọi người đến lễ kết hôn, đám cưới để chúng ta tuyên bố cho mọi người biết rằng người đó đã kết hôn. 그거 안 해도 결혼한 겁니다. Cho dù không có làm lễ kết hôn thì vẫn là hai người đã kết hôn với nhau ạ. 정부기관에다 등록을 했으니까. Bởi vì hai người đã đăng ký kết hôn với nhau rồi. 우리가 믿어서 구원받은 건 사실입니다. Và chúng
chúng ta tin và nhận được sự cứu rỗi là sự thật. 근데 그걸 사람들에게 알리는 그런 예식이 있는데요. Thế nhưng lễ báp têm là cái lễ mà để chúng ta cho người khác biết được rằng chúng ta là người đã tin, đã nhận được sự cứu 그게 rỗi. 침례입니다. Đó chính là lễ báp têm ạ. 성경 사도행전 8장입니다. Trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 8 ạ. 8장 35절. Đoạn 8 câu 35. 8장 35절입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 8 câu 35. 빌립이 입을 열어 이 글에서 시작하여 예수를 가르쳐 복음을 전하니 Philip liền mở miệng bắt đầu từ chỗ kinh thánh đó mà rao giảng tin lành về Đức Chúa Giêsu cho ông. 36절은 함께 Câu 읽겠습니다. 36 chúng ta cùng đọc ạ. 길 Khi hai người 가다가 đang 물 đi 있는 곳에 gặp chỗ có 이르러 nước, 내시가 Hạn Quan nói: 말하되 물이 Đây, nước 있으니 đây 내가 có nhiều 세례를 gì 받음에 ngăn trở 무슨 tôi nhận báp 거리낌이 têm chăng? 있으며 그러니까 35절에 빌립이 복음을 전했고 이 이디오피아 내시가 그걸 믿은 겁니다. Ở trong câu 35 nè, thì Philip đã rao giảng tin lành và vị hoạn quan Ethiopia đã tin vào điều này. 그러니까 36절에 내가 믿었다. 그러니까 당연히 세례를 받을 거다. Vì đến câu 36 ạ, vị hoạn quan này còn nói rằng tôi đã tin rồi, vì đến đương nhiên tôi sẽ nhận lễ báp têm. 38절입니다. Câu 38 ạ. 이에 명하여 병거를 머물고 빌립과 내시가 둘 다 물에 내려가 빌립이 세례를 주고 Ông bảo dừng xe lại, rồi cả hai đều xuống nước và Philip làm báp têm cho hoạn quan. 39절 둘이 물에서 올라올세. Câu 39 ạ, khi lên khỏi nước. 그래서 그 이제 침례를 받는 거는 물에 들어가는 거거든요. Việc làm lễ báp têm chính là việc mà chúng ta vào trong nước ạ, 그 의미가 있습니다. và có ý nghĩa của nó đấy ạ. 그래서 옛날에는 이제 뭐 물이 많지 않았기 때문에 이런 작은 침례 의식하는 곳을 만들었었어요. Và trước đây ấy, thì bởi vì không có nhiều nước nên có nhiều nơi đã tạo ra cái nơi để nhận lễ báp têm nhỏ như thế này. 이렇게 계단을 내려가면 여기 물이 이제 가득 차 있거든요. Và ở đây đấy, thì có cầu thang đi xuống và có nước ở đây. 그래서 양쪽에서 이제 목사님 같은 분이 서 있어요. Lúc này sẽ có hai vị là mục sư đứng ở hai phía. 그리고 이제 중간에 구원받은 사람이 섭니다. Và cái người đã nhận được sự cứu rỗi sẽ đứng ở giữa. 그리고 묻겠죠. 주변 두 사람이. Và hai mục sư đứng bên cạnh sẽ hỏi đúng không ạ? 결혼할 때 묻잖아요. Giống như kiểu là khi chúng ta kết hôn ấy, thì cha xứ sẽ hỏi đấy ạ. 서로 사랑합니까? 이거 물어보잖아요. Đó là hai anh chị có yêu thương nhau hay không? 이미 등록 다 했는데도 Rõ ràng 물어봐요. rằng hai người này đã đăng ký kết hôn rồi, 근데 물어봅니다. nhưng mà vẫn cứ hỏi ạ. 여기서 물어봐요. Và lúc này thì đứng lúc chỗ này hai mục sư sẽ hỏi 구원 받으셨냐? là anh chị đã nhận được sự cứu rỗi chưa? 영원한 천국에 갈 수 있습니까? Anh chị có thể lên được thiên đàng đời đời hay không? 예수님의 사랑을 받으셨습니까? Và anh chị đã nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu chưa? 뭐 간단한 질문이지만 우리에게는 진짜 큰 질문이잖아요. Mặc dù nó là những câu hỏi rất là đơn giản, nhưng nó thực sự là những câu hỏi lớn đối với chúng ta. 그게 확실하다면 구원이 확실하다면 이제 침례를 받는 거예요. Và nếu như chúng ta đã chắc chắn về sự cứu rỗi của mình thì lúc này chúng ta sẽ nhận lễ báp têm 이렇게요. như thế này ạ. 이게 이제 죽는 장면입니다. Và đây chính là cái cảnh thể hiện cái sự chết. 구원받기 전의 삶은 내가 죽은 삶이다 이렇게 인정하는 거예요. Là 나 cái 죽었다. cảnh này là cảnh đang công nhận rằng tôi đã chết đối với đời sống trước khi nhận được sự cứu rỗi. 너무 작아서 이런 데 가서 죽는 사람도 있어요. Và cũng có những người bởi vì không có chỗ để làm lễ báp têm lớn nên là phải chết ở chỗ như này đấy ạ. 그러니까 죽는다라는 걸 몸으로 표현하는 겁니다. Và cái chết này là thể hiện về thể xác của chúng ta thôi ạ. 여기는 한국 우리 교회인데요. Và đây chính là hội thánh của chúng ta bên Hàn Quốc. 자세히 보시면 이제 죽는 사람이 있습니다. Và nếu chúng ta nhìn kỹ thì ở đây có những người đang chết đấy ạ. 죽으셨어요, 여기는. Người này là người đang chết đấy ạ. 그리고 죽을 준비를 하고 Và 있는 có những người đang chuẩn bị đi vào cái chỗ chết đấy ạ. 여기 죽을 준비 줄 서고 있죠. 여기 죽으려고. Mọi người đang đứng xếp hàng ở đây ạ. 죽으시려고 준비하고 있습니다. Mọi người đang đứng để chuẩn bị ạ. 이 두 분은 이제 목사님이신데 이제 물어보고 있는 거예요. Và lúc này thì 구원받으셨냐. hai mục sư đứng bên cạnh sẽ hỏi đó là anh chị đã nhận được sự cứu rỗi chưa? 그리고 이분은 죽었다가 살아나셔서 이제 돌아가고 계세요. Và có một người thì là người đã chết rồi và bây giờ được sống lại, bây giờ đang quay trở ra. 이분이요. Đây ạ. 내가 죽었다가 예수님으로 말미암아 살았다라는 걸 표현하는 거거든요. Lễ báp têm chính là cái việc thể hiện rằng tôi đã chết nhưng nhờ vào Đức Chúa Giêsu mà tôi đã được sống lại. 난 더 이상 죄 속에서 살지 않겠다. Bây giờ tôi sẽ không sống ở trong tội lỗi nữa 주님으로 해서 살겠다. mà tôi sẽ sống vì Chúa. 그러니까 부부인데 결혼식을 안 한 사람은
뭔가 좀 부족한 게 있어요. 슬픈 게 있습니다. Và những người đã là vợ chồng với nhau rồi nhưng mà lại không có tổ chức lễ kết hôn thì sẽ có cái gì đó cảm thấy rất là buồn và thiếu sót. 근데 결혼식 하면 이제 마음이 좀 편하고 그러거든요. Nhưng mà nếu như tổ chức lễ kết hôn lúc này tấm lòng cảm thấy rất là thoải mái. 뭐 침례식을 한다고 내가 갑자기 바뀌거나 이러진 않습니다. Và chúng ta làm lễ báp têm thì không có nghĩa đó là sau khi làm lễ báp têm xong chúng ta sẽ hoàn toàn được thay đổi ạ. 근데 이건 주님으로 이제 구원받은 사람이 처음 하는 순종 이렇게 이해하면 돼요. Nhưng mà chúng ta chỉ cần hiểu rằng lễ báp têm chính là sự vâng phục đầu tiên của chúng ta sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 나중에 하실 거죠, 그죠? Sau này hội thánh của chúng ta sẽ làm lễ báp têm đúng không ạ? 예. 그리고 두 번째 하나님께서 우리에게 명하신 명령 예식이 하나 있습니다. Và có cái nghi thức thứ hai, đó chính là mệnh lệnh thứ hai mà Chúa dành cho chúng ta. 성경 고린도전서 Chúng ta có 11장입니다. mở sách Cô-linh-tô nhất đoạn 11 ạ. 고린도전서 11장입니다. Cô-linh-tô nhất đoạn 11. 23절입니다. Câu 23. 23절 제가 읽겠습니다. Câu 23 tôi xin phép đọc. 내가 너희에게 전한 것은 주께 받은 것이니 곧 주 예수께서 잡히시던 밤에 떡을 가지사 Vì tôi có nhận nơi Chúa, điều tôi đã dạy cho anh em, ấy là trong đêm Chúa là Đức Chúa Giêsu bị phán nộp, Ngài lấy bánh. 24절은 함께 읽어볼까요? Câu 24 chúng ta cùng đọc đúng không ạ? Tạ ơn, rồi bẻ ra và phán rằng, này là thân thể ta, vì các con bảo phó cho, hãy làm điều này để nhớ đến ta. 나를 기념하라. Hãy nhớ đến ta. 날을 기념하라가 아니고 나를 기념하라 그랬죠? Không phải là hãy nhớ đến ngày ạ, mà là hãy nhớ đến ta đúng không ạ? 예수님이 죽기 전에 이제 제자들하고 함께 이 식사를 하셨어요. Và trước khi mà Đức Chúa Giêsu chết thì Chúa đã cùng ăn tối với các môn đồ của mình. 그래서 떡을 나눠서 드시고 또 포도 음료수를 나눠서 드셨습니다. Và lúc đấy ạ, thì Chúa cũng đã chia cho các môn đồ bánh cùng với cả rượu nho để uống. 그래서 그 포도의 음료수가 예수님의 피를 상징하고 그 빵, 떡이 예수님의 살을 상징했거든요. Và rượu nho thì tượng trưng cho thể xác, cho huyết của Đức Chúa Giêsu. Còn bánh thì tượng trưng cho thể xác của Đức Chúa Giêsu. 그래서 예수님은 제자들이 이거를 반복해서 하기를 바랬어요. Và Đức Chúa Giêsu muốn rằng các môn đồ của mình hãy lặp đi lặp lại cái điều này. 예수님이 죽은 다음에도 그 예수님의 죽음에 대해서 기억하게 하기 위해서 이걸 계속 반복하길 바라셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã mong rằng cho dù sau khi Chúa chết đi, mọi người cũng hãy liên tục làm cái điều này để nhớ đến sự chết của Chúa. 그래서 고린도 교회 사람들도 이걸 계속 하고 있었어요. Vì thế nên những người ở trong hội thánh Cô-linh-tô cũng đã liên tục thực hiện cái điều này. 예수님의 죽음과 예수님의 삶을 기억하며 우리가 다짐을 하는 그런 시간들이거든요. Đó chính là cái thời gian để chúng ta mang theo cái quyết tâm về đời sống của chúng ta, về sự chết và sự sống lại của Đức Chúa Giêsu. 예수님이 피를 흘리시고 살이 찢기신 것을 우리가 삶에서 계속해서 다시 기억을 하는 겁니다. Chúng ta liên tục nhớ đến cái sự chết của Đức Chúa Giêsu, đó là huyết của Chúa đã bị đổ và cơ thể của Chúa đã bị rách ạ. 날은 어떤 날에 해야 된다 이런 이야기는 없습니다. 그냥 우리가 필요할 때 하면 되는 건데요. Và chúng ta thì không cần phải nói rằng đó là chúng ta phải làm vào cái ngày nào đấy, mà chúng ta có thể làm bất cứ khi nào. 우리가 이 성찬식을 하면서 생각해야 될 것이 있습니다. Và có cái điều mà chúng ta cần phải suy nghĩ khi chúng ta thực hiện cái lễ tiệc thánh này. 고린도전서 10장입니다. Sách Cô-linh-tô nhất đoạn 10 ạ. 10장 17절입니다. Câu 17 ạ. 떡이 하나요 많은 우리가 한 몸이니 이는 우리가 다 한 떡에 참여함이라. Vì chỉ có một cái bánh và tất cả chúng ta cùng chia sẻ cái bánh ấy, nên chúng ta dù nhiều cũng chỉ là một thân thể. 떡 bánh à? 빵이 하나고 이걸 이렇게 나눠서 먹는 예식입니다. Đây chính là cái lễ mà sẽ có một cái bánh to và sau đấy chúng ta chia cái bánh đó để ăn cùng nhau. 원래 하나다라는 걸 알려주는 거예요. 원래 하나다. Và cái nghi lễ này để cho chúng ta biết rằng vốn lẽ chúng ta là một. 나는 주 안에서 다른 형제 자매들과 하나다라는 걸 기억하는 겁니다. Đó là việc để chúng ta nhớ rằng ở trong Chúa chúng ta là một với các anh chị em khác. 그래서 마음속으로 누가 밉다면 빨리 용서하고. Vì thế nên nếu như trong tấm lòng của chúng ta có ghét ai đấy thì hãy nhanh chóng tha thứ cho người ta. 내가 주님의 교회에 대해서 등한히 했다면 멀리 했다면 다시 내가 가까이 해야겠다 한 몸인데 이렇게 다짐을 해야 돼요. Hay nếu như chúng ta có cái tấm lòng đấy là quay lưng lại với hội thánh và muốn rời xa hội thánh thì bây giờ chúng ta phải nhanh chóng quay trở lại, bởi vì chúng ta là một cơ thể. 주님의 몸이 나뉠 수는 없습니다. 더 이상 찢길 수는 없습니다. Và lúc này cơ thể của Chúa không thể nào bị tách ra được nữa, không thể nào bị xé, bị làm rách ra được nữa. 그 예수님을 두 번 죽이는 거예요.
Nếu như chúng ta làm như vậy, tức là chúng ta khiến cho Chúa phải chết lần thứ hai. 그래서 우리가 하나라는 걸 기억해야 됩니다. Nên là chúng ta cần phải nhớ một điều, chúng ta là một ở trong Chúa. 그리고 11장 26절입니다. Và đoạn 11, câu 26 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vậy 너희가 mỗi 이 lần anh 떡을 em ăn bánh 먹으며 này, 이 잔을 uống 마실 chén này 때마다 thì giao 주의 giảng sự chết của Chúa 죽으심을 cho đến 오실 lúc Ngài 때까지 đến. 전하는 것입니다. 예수님의 살과 피에 대해서 기념하면서 우리가 또 생각해야 될 점이 있어요. Và khi mà chúng ta kỷ niệm về huyết cũng như là thể xác của Chúa Giêsu thì có một điều mà chúng ta cũng cần phải suy nghĩ nữa. 내가 주님의 죽으심을 오실 때까지 재림할 때까지 전하겠다. Đó là chúng ta sẽ giao giảng về sự chết của Chúa cho đến khi mà Chúa giáng lâm, cho đến khi mà Chúa quay trở lại. 여기 보면요. 주님이 오신다 그랬잖아요. Ở trong này có nói đây là Chúa sẽ đến đấy ạ. 그러니까 이 떡을 먹고 이 포도 음료수를 마실 때 주님이 오신다라는 것도 기억해야 돼요. Tức là khi mà chúng ta ăn bánh và uống chén rượu nho này thì chúng ta cũng cần phải nhớ một điều, đó là Chúa sẽ quay trở lại. 주님 오십니다. Chúa sẽ đến đấy ạ. 그리스도인에게 큰 소망입니다. Và đây sẽ là niềm hy vọng lớn nhất đối với những cơ đốc nhân. 그리고 그가 오실 때까지 우리는 그 죽으심을 복음을 전하는 거예요. Và chúng ta cần phải đi giao giảng tin lành, giao giảng sự chết của đấng đó cho đến khi đấng đó quay trở lại. 다짐을 그렇게 하는 겁니다. Tức là chúng ta quyết tâm như vậy đấy ạ. 그 29절입니다. Câu 29 ạ. 주의 몸을 분변치 못하고 먹고 마시는 자는 자기의 죄를 먹고 마시는 것이라. Vì người nào không phân biệt thân Chúa mà ăn bánh, uống chén ấy, tức là ăn uống sự phán xét cho chính mình. 내가 내 생활 속에 있었던 그 죄들이 있었다면 그걸 없애야 돼요. Và nếu 안 짓겠다 결심해야 됩니다. Nếu như trong tấm lòng của chúng ta đã có những cái tội lỗi mà chúng ta mắc phải, vậy thì bây giờ khi uống cái chén này và ăn bánh này, chúng ta cần phải mang theo quyết tâm, đó là mình cần phải xóa bỏ những tội lỗi đó. 우리가 스스로 어떤 일상의 생활 속에서 이런 것들을 해가면 좋은데 그건 어렵거든요. Nếu như chúng ta có thể thực hiện điều này ở trong đời sống thường ngày của chúng ta thì tốt, nhưng mà cái điều này thì hơi khó. 그래서 하나님께서 우리에게 이 예식을 주신 거예요. Nên là Đức Chúa Trời mới ban chúng ta cái nghi lễ này. TV 보는 게 재밌잖아요, 그죠? Việc xem TV rất là vui đúng không ạ? 왜 재밌는지 아세요? Mọi người biết tại sao khi xem TV chúng ta cảm thấy thú vị không ạ? 재미가 없으신가 보구나. Hay là mọi người không cảm thấy thú vị với TV ạ? 눈에 보이니까. Bởi vì chúng ta 그림들이. nhìn thấy được bằng mắt ạ, nó có hình ảnh ạ. 예수님도 그걸 알아요. Và Đức Chúa Giêsu cũng biết cái điều đó đấy ạ. 그래서 눈에 보이게. Nên là chúng ta cần phải để cho Chúa nhìn thấy. 예수님 우리 눈에 보이게 빵과 음료수 이렇게 포도 음료수를 주신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã ban cho chúng ta cái thứ đó là bánh và rượu nho, cái thứ mà chúng ta có thể nhìn thấy. 우리 눈에 보이는 뭔가가 있을 때 많은 생각을 하거든요. Bởi vì khi mà mắt chúng ta nhìn thấy cái gì thì lúc này chúng ta sẽ có nhiều suy nghĩ. 그래서 이런 예식이 필요한 겁니다. Nên chúng ta cần có nghi thức này ạ. 그래서 죄가 있다면 죄를 버리는 기도를 하시고 Nếu như chúng ta có tội lỗi, vậy thì hãy cầu nguyện để bỏ cái tội lỗi đó. 남은 시간을 주님이 오실 때까지 주님의 복음을 전하며 살겠다라는 다짐도 하시면 좋겠고요. Và mong rằng chúng ta cũng mang theo quyết tâm, đó là cái phần đời còn lại của chúng ta sẽ là phần đời sống vì Chúa cho đến khi Chúa quay trở lại. 그래서 지금부터 성찬 예식을 행하겠습니다. Và bây giờ hội thánh của chúng ta sẽ tổ chức lễ tiệc thánh ạ. 이제 떡을 이렇게 나눠드릴 텐데요. Lúc này thì mọi người sẽ đến để chia bánh cho các anh chị em ở bên dưới. 떡은 조금만 떼가지고 입에 드시면 되고 Nên chúng ta chỉ cần lấy một chút bánh để cho vào miệng thôi là được ạ. 그리고 포도주 음료수도 이렇게 드시고 그 다음에 이제 기도를 하시면 됩니다. Và rồi uống một cái chén rượu rượu nho, đó không phải là rượu nho mà là nước ép nho thôi ạ. Và chúng ta cầu nguyện là được. 그러니까 떡하고 음료수, 포도 음료수 두 개 다 드신 다음에 기도를 하세요. Tức sau khi mà chúng ta ăn xong một chút bánh đó cùng với cả một chút nước ép nho thì chúng ta cầu nguyện nha. 예, 우리 성찬 위원들 나오십시오.